같이 기도하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện nhé. 저희를 언제나 사랑하시는 고마우신 거룩하신 우리 아버지 하나님, Đức Chúa Trời, Ngài là Cha của chúng con, là Đấng yêu thương chúng con, Ngài là Đấng thánh khiết và giàu lòng thương xót. 죄인이었던 저희, 소망이 없던 저희 구원해 주심에 감사드립니다. Chúng con dâng lời cảm tạ Chúa vì Ngài đã cứu rỗi chúng con là những tội nhân và là những người chẳng có niềm hy vọng. 예수님의 보혈로 저희 구원해 주시고 천국 소망 가운데 살아갈 수 있게 해주심을 감사드립니다. Chúng con dâng lời cảm tạ Chúa vì Ngài đã cứu rỗi chúng con bằng huyết báu của Đức Chúa Giêsu và cho chúng con được sống ở trong niềm hy vọng được bước vào thiên đàng. 지난 한 해도 저희 받아주시고 또 용서해 주셨기에 오늘 또 이렇게 저희 모였습니다. Chúa ơi, nhờ năm ngoái Chúa cũng đã yêu thương chúng con, chấp nhận chúng con mà ngày hôm nay chúng con lại được nhóm họp ở đây trước mặt Chúa. 새해 주님의 말씀과 또 믿음의 교제를 통해 저희 마음을 새롭게 하여 힘차게 시작하고자 합니다. Chúa ơi, ngày hôm nay chúng con nhóm lại nơi đây để muốn thông qua lời của Chúa, thông qua sự thông công của đức tin mà chúng con sẽ có thể có được tấm lòng mới và bắt đầu ở trong năm mới với quyết tâm mới. 이 시간 주 성령님께서 크게 역사해 주셔서 제 각 사람의 마음을 감동, 감화시켜 주시옵소서. Chúa ơi, nguyện xin Đức Thánh Linh Ngài làm việc ở trong chúng con và thì giờ này đây Ngài cũng làm việc ở trong chúng con để lời của Chúa làm cảm động tâm linh chúng con. 만물의 마지막이 가까운 이때에 저희가 더욱 주님 은혜 가운데 그 은혜 보답하며 살아갈 수 있도록 도와주시옵소서. Chúa ơi, nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ chúng con để trong khi sự cuối cùng của muôn vật đã gần như thế này thì chúng con có thể sống ở trong Chúa và giữ vững tấm lòng. 그래서 올해 저희 교회가 또 제 각자가 주님 앞에 결실하는 한 해가 될 수 있도록 인도하여 주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài cũng dẫn dắt giúp đỡ để hội thánh của chúng con sẽ có thể trở thành một hội thánh trong năm này đưa ra được những quyết tâm và kết trái. 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Chúng con thành tâm cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. 아멘. 신약 성경 베드로전서 4장입니다. Chúng ta mở sách Kinh Thánh Tân Ước, sách Phi-e-rơ nhất đoạn 4 ạ. 베드로전서 4장 Phi-e-rơ nhất đoạn 4 ạ. 7절부터 9절입니다. Từ câu 7 đến câu 9 ạ. 제가 읽겠습니다. Thầy sẽ đọc cho. 만물의 마지막이 가까웠으니 그러므로 너희는 정신을 차리고 근신하여 기도하라. Sự cuối cùng của muôn vật đã gần, vậy hãy tỉnh táo và tiết độ để cầu nguyện. 무엇보다도 열심으로 서로 사랑할지니 사랑은 허다한 죄를 덮느니라. Trước hết hãy yêu thương nhau tha thiết, vì tình yêu thương che lấp vô số tội lỗi. 서로 대접하기를 원망 없이 하고. Hãy tiếp đãi nhau không chút cằn nhằn. 우리 8절은 같이 읽겠습니다. 한 번 더. Câu 8 chúng ta cùng đọc lại với nhau một lần nữa nha. Trước hết 무엇보다도 hãy yêu thương nhau 열심으로 tha thiết, 서로 vì tình yêu 사랑할지니 thương che lấp 사랑은 vô số 허다한 tội lỗi. 죄를 덮느니라. 예, 만물의 마지막이 가까웠으니. Sự cuối cùng của muôn vật đã gần ạ. 예, 만물의 마지막이 정말 Và 가까웠습니다. thực sự sự cuối cùng của muôn vật đã rất gần rồi ạ. 우리는 예수님께서 말씀하신 말씀의 징조들을 보고 있습니다. Và chúng ta đang được thấy được những dấu hiệu của thời kỳ tận thế mà Đức Chúa Giêsu đã phán. 뿐만 아니라 재림 이후에 있을 일들이 성경에 기록이 되어 있는데요. Và không những thế, những cái sự việc sẽ diễn ra sau khi Đức Chúa Giêsu tái lâm cũng đã được ghi chép trước ở trong sách Kinh Thánh. 그 일들이 준비되는 것들을 실제로 보고 있습니다. Và trên thực tế chúng ta đang được nhìn thấy chân thực những cái việc đó đang được chuẩn bị sẵn ạ. 예수님 재림의 징조들 참 많고 또 많은 것들이 다 이루어졌습니다. Những cái dấu hiệu trước khi Đức Chúa Giêsu tái lâm thì nhiều và hầu như đều đã được ứng nghiệm ạ. 예수님 오시기 전에 전쟁과 전쟁의 소문이 많아질 거라고 하셨는데요. Chúa có nói rằng trước khi Chúa Giêsu đến lại thì sẽ có xảy ra nhiều chiến tranh ạ. 요즘 민족 간의 전쟁, 나라 간의 전쟁으로 세계가 시끄럽습니다. Gần đây thì thế giới trở nên ồn ào bởi vì dân này nghịch với dân khác, nước nọ chống lại nước kia. 뭐 러시아 우크라이나 전쟁은 말할 것도 없고요. Và về Nga và Ukraine thì chúng ta không cần phải nói đến rồi. 미얀마 같은 경우는 군부와 그 민주 세력 간의 내전이 지속되고 있습니다. Còn ở Myanmar thì sau cuộc đảo chính quân sự ở Myanmar thì nội chiến đã nổ ra liên tục và cuộc chiến cứ liên tục diễn ra. 또 우리 가까이에 있는 태국과 캄보디아는요 전쟁과 휴전을 반복하고 있습니다.
Rồi những cái quốc gia lân cận với Việt Nam chúng ta là Thái Lan và Campuchia thì đang liên tục xảy ra chiến tranh rồi lại đình chiến ấy. 2024년도 통계를 보니까 전 세계 34곳에서 현재 내전 전쟁 중에 있다고 합니다. Và theo như cái tư liệu vào năm 2024 á, thì số các cuộc chiến tranh và phân tranh đã diễn ra ở trên khắp thế giới là có 34 khu vực đang xảy ra chiến tranh ạ. 또 예수님 재림 직전에 전 세계 곳곳에 큰 지진이 있다라고 말씀해 주셨는데요. Và Chúa cũng nói rằng trước khi Đức Chúa Giêsu đến lại ạ, thì sẽ trên toàn thế giới sẽ xảy ra những cái trận động đất lớn ạ. 올해 12월만 해도 일본과 대만에 큰 지진이 있었습니다. Chỉ tính tháng 12 năm vừa rồi thôi là đã có xảy ra động đất lớn ở Nhật Bản và Đài Loan ạ. 뿐만 아니라 그곳 사람들이 더 큰 지진이 온다 그래서 두려움에 있다라고 소식을 접했습니다. Và không những thế, thầy còn thấy được có cái tin tức người ta đưa tin rằng những người dân sống ở đó họ còn đang sống ở trong nỗi lo sợ bởi vì sẽ có những cái trận động đất còn lớn hơn ạ. 방금 말씀드린 전쟁이나 지진 같은 징조는 우리 베트남에서는 보기 어렵지만요. Những cái dấu hiệu như chiến tranh và động đất mà thầy vừa chia sẻ thì ở Việt Nam chúng ta khó mà thấy được những cái điều này. 이 지구가 옷과 같이 낡아졌다고 하셨던 히브리서 1장 말씀은 우리가 정말 실감하고 있습니다. Nhưng mà đối với Việt Nam chúng ta đang cảm nhận được chân thực cái câu Kinh Thánh ở trong sách Hebrew đoạn 1 nói về trời đất sẽ cũ mòn như chiếc áo ạ. 옷이 오래되면 낡아지는 것처럼 지구가 낡아지고 있는데요. Giống như là quần áo lâu rồi thì nó sẽ cũ mòn, sờn rách đi ạ. Vậy thì trái đất cũng vậy, nó cũng đang trở nên cũ mòn ạ. 우리가 뉴스를 듣습니다. 기록적인 폭염. Chúng ta cũng xem thời sự là những cái nắng nóng gay gắt ạ. 역사적인 폭우. Rồi bão tuyết lớn nhất trong lịch sử. 산사태. Rồi sạt lở đất ạ. 올해 베트남 중부 지역의 이 홍수 피해가 얼마나 컸습니까? Và năm vừa qua thì ở vùng miền Trung đã xảy ra lũ lụt lớn biết bao ạ. 그 자연재해 관리 예방국 통계를 보니까요. Và khi mà thầy xem ở trên cái thông tư về những cái thiệt hại báo cáo của Cục Quản lý điều và phòng chống thiên tai ấy, 그 홍수로 인해서 91명의 사망자가 생겼대요. thì nghe nói rằng sau cái trận lũ lụt ở miền Trung đó thì 91 người đã tử vong ạ. 이뿐만 아니라요. 우리가 얼마나 이 만물의 마지막 이 징조를 보고 살고 있습니까? Và không những thế, chúng ta đang sống ở trong một cái thời đại mà chúng ta đang chứng kiến được nhiều biết bao nhiêu những cái dấu hiệu đang xảy ra. 이 마지막 때가 되면 약했던 이스라엘이 강대국이 된다고 말씀해 주셨습니다. Và Chúa cũng nói rằng khi thời kỳ cuối cùng đến thì dân tộc hèn yếu như Israel cũng sẽ trở thành một cường quốc ạ. 지난 9월에요. 이스라엘이 그 카타르 수도를 전투기로 폭격을 했습니다. Vào tháng 9 năm ngoái thì Israel đã tấn công vào Qatar, thủ đô của Qatar. 네, 하마스 지도자들을 죽인다고요. 전투기로 폭격을 했습니다. Tức là để có thể tiêu diệt được ban lãnh đạo của Hamas mà Israel đã dùng máy bay chiến đấu và ném bom vào thủ đô của Qatar. 그런데 이게 카타르 입장에서 생각해 보면 굉장히 불편한 일입니다. Nhưng mà đứng ở lập trường của Qatar thì có thể cảm thấy rất là khó chịu đúng không ạ? 아니 내 나라인데 나의 허락도 없이 전투기가 내 나라를 폭격한다니 얼마나 황당합니까? Đất nước của mình mà lại không có nói trước gì với mình, không có sự cho phép của mình mà lại ném cái bom vào trong bắn tên lửa vào trong đất nước của mình như vậy thì sẽ cảm thấy bàng hoàng biết bao ạ. 그 사건 직후에요. 카타르와 중동의 60개국에서 성명을 냈습니다. Và sau cái cuộc không kích của Israel như thế vậy thì 네, 그러면 안 된다라고 이렇게 기자회견을 했습니다. thì có 60 quốc gia Trung Đông đã phản đối điều đó và nói rằng Israel không được làm như vậy. 중동 60개국이 이스라엘을 칠 수도 있잖아요. 60 quốc gia ở Trung Đông đó cũng có thể tấn công Israel đúng không ạ? 근데 그냥 그러면 안 된다라고 이렇게 발표만 했습니다. Nhưng mà họ chỉ có phát biểu rằng Israel không được làm như thế thôi ạ. 예, 이스라엘이 그만큼 강하다는 증거겠죠. Điều đó chứng minh rằng Israel mạnh đến như vậy đấy ạ. 약한 자가 강한 자가 된다라는 그 말씀이 우리 시대에 정확히 이루어졌습니다. Lời Kinh Thánh rằng kẻ hèn yếu nhất sẽ trở thành một đất nước vương quốc cuồng mạnh như thế vậy. Nó đã được ứng nghiệm vào trong thời đại của chúng ta. 예, 그리고 하나님께서는 이스라엘이 끝날에 마지막 때에 이스라엘이 강국이 된다라고 미리 말씀해 주셨어요. Và Đức Chúa Giêsu cũng đã tiên tri trước rằng và đến thời kỳ tận thế thì Israel sẽ trở thành một cường quốc ạ.
예, 만물의 마지막에 가까웠음을 우리는 보고 있습니다. Chúng ta đang được thấy rằng sự cuối cùng của muôn vật đã gần ạ. 7절에요. Trong câu 7 ạ. 만물의 마지막이 가까웠으니 그러므로 너희는 정신을 차리고 근신하여 기도하라. Sự cuối cùng của muôn vật đã gần, vậy hãy tỉnh táo và tiết độ để cầu nguyện ạ. 이 만물이 마지막에 가까웠음을 볼 때에 Khi mà chúng ta đang sống ở trong cái thời đại thấy được sự cuối cùng của muôn vật đã gần, 다른 사람들은 몰라도 너희는 정신을 차리고 근신하여 기도하라. thì dù người khác có như thế nào chăng nữa thì các con ạ, cũng cần phải tỉnh táo và tiết độ ạ. 여기서 너희가 누구입니까? Các con ở đây là ai ạ? 그리스도인들입니다. Chính là các cơ đốc nhân chúng ta. 구원받지 않은 사람들에게는 Đối với những người chưa nhận được sự cứu rỗi ạ, 예수님의 재림의 징조는 단지 뉴스일 뿐입니다. thì những cái dấu hiệu cho sự tái lâm của Đức Chúa Giêsu đối với họ chỉ là thời sự thôi ạ. 그들은 왜 전쟁이 많아졌는지 잘 모를 거예요. Có lẽ là họ cũng không biết rõ là vì sao chiến tranh lại xảy ra nhiều như vậy. 어떻게 이스라엘이 저렇게 강대국이 됐는지 어쩌면 관심도 없을 겁니다. Và có lẽ là họ cũng chẳng quan tâm đến cái việc là tại sao Israel lại trở thành một cường quốc như thế. 뿐만 아니라 그 이유는 더더욱 모를 겁니다. Và không những thế họ còn cũng chẳng biết được cái lý do là gì ạ. 근데 우리는 알고 있죠. Nhưng mà chúng ta thì biết mà đúng không ạ? 그것이 마지막 때의 징조라는 것을요. Chúng ta biết được rằng đó chính là dấu hiệu của thời kỳ cuối cùng ạ. 우리 그리스도인들은 알고 있습니다. Các cơ đốc nhân chúng ta biết được điều này ạ. 그러니까 하나님께서요. Vậy nên Đức Chúa Giêsu ạ, Đức Chúa Trời ạ, 국제 정세라든지 세상을 통해서 우리에게 알려주시는 거예요. 만물의 마지막이 진짜 가까웠다고요. thì Ngài thông qua những cái cục diện đang diễn ra ở trên thế giới để cho chúng ta biết và thấy được rằng sự cuối cùng của muôn vật thực sự đã rất gần ạ. 다른 세상 사람들은 몰라도 우리 그리스도인은 알고 있습니다. Những người thế gian thì có thể là họ không biết, nhưng mà các cơ đốc nhân chúng ta thì biết ạ. 마치 여리고성의 라합처럼요. Giống như Rahab ở thành Jericho ạ. 라합을 기억하실 겁니다. Chắc là chúng ta cũng nhớ đến kỹ nữ Rahab ạ. 그녀는 여리고성에 살고 있던 기생이었습니다. Rahab là một kỹ nữ sống ở trong thành Jericho ạ. 그런데 그녀는 하나님에 대한 소문을 듣고 하나님을 믿게 되었어요. Nhưng mà cô ấy đã được nghe đến tin đồn về Đức Chúa Giêsu và đã nghe được tin đồn về Đức Chúa Trời và đã tin vào Đức Chúa Trời ạ. 라합은 하나님께서 홍해를 가르셨다라는 그 소문을 들었습니다. Và Rahab cũng đã được nghe về cái tin tức rằng biển đỏ đã được rẽ ra. 뿐만 아니라 라합은요, 그 하나님께서 요단강 동편 그쪽의 강대국 시온과 옥을 진멸했다는 소식도 들었습니다. Và không những thế, có lẽ là Rahab cũng đã nghe được cái tin tức rằng ở bên phía đông của sông Giô-đanh thì Israel cũng đã đánh chiếm được hai cái dân tộc mạnh ạ. 그 소문을 들은 라합은 정말 하나님께서 유일하신 하나님이라는 걸 알게 됐어요. 믿게 됐어요. Khi mà nghe được cái tin đó thì Rahab đã biết được rằng Đức Chúa Trời là có thật và đã tin vào Đức Chúa Trời ạ. 예, 믿음은 들음에서 나잖아요. Bởi vì đức tin đến từ việc người ta nghe mà đúng không ạ? 그래서 이스라엘 정탐꾼들이 여리고성에 들어왔을 때에 그들을 숨겨줬습니다. Vậy nên lúc mà những quân trinh thám của Israel vào xâm nhập trinh thám ở Jericho thì Rahab đã giúp đỡ ạ. 예, 자신의 목숨을 걸고요. Rahab đã liều cả mạng sống của mình để giải cứu họ. 뿐만 아니라 이스라엘 정탐꾼들이 무사히 돌아갈 수 있도록 또 안내해 줬습니다. Và không những thế, Rahab còn giúp đỡ để cho những quân trinh thám này có thể thoát ra khỏi thành Jericho. 그리고 그 정탐꾼들에게 부탁을 했습니다. Và sau đó thì Rahab đã nhờ những quân trinh thám như thế này. 이 여리고성이 멸망할 때에 Khi mà các anh hủy diệt thành Jericho này 나와 우리 가족들을 선대해 줘라. thì hãy nhớ đến và đối đãi tốt với tôi và gia đình của tôi. 이제 정탐꾼들은 이스라엘 진영으로 돌아갔습니다. Và quân trinh thám thì đã trở lại về lãnh thổ của Israel ạ. 그리고 이스라엘 진영 본진이 여리고성 앞에 도착을 했어요. Và sau đó thì đội quân của Israel thì đã tiến công đến trước thành Jericho ạ. 여리고성 사람들에게 있어서는 굉장히 특별한 일이었겠죠. Đối với những người ở trong thành Jericho thì họ sẽ cảm thấy cái việc là dân Israel lại chuẩn bị tấn công Jericho là một cái việc rất đặc biệt ạ. 근데 이스라엘 사람들이 이제 여리고성을 도는 거예요. Nhưng mà lúc bấy giờ thì dân Israel chỉ đi vòng quanh thành Jericho thôi ạ. 하루에 한 바퀴씩. Mỗi ngày một vòng ạ. 다른 여리고성 사람들은 저게 뭐지? 라는 생각만 했을 겁니다. Có lẽ những người ở trong thành Jericho khác không phải Rahab thì suy nghĩ rằng cái đó cái việc đi như vậy là gì nhỉ? 그들에게는 그냥 뉴스였을 뿐입니다. Đối với họ thì đó chỉ là thời sự thôi ạ. 근데 라합은 알았을 거예요. Nhưng mà có lẽ Rahab thì biết ạ. 아, 이제 정말 여리고성이 무너질 때가 얼마 남지 않았구나. Thực sự cái thời điểm mà thành Jericho sắp sụp đổ bây giờ không còn lại bao lâu nữa rồi.
다른 여리고성 사람들은 몰라도요. 라합은 분명히 알았을 겁니다. Dù những người ở trong thành những người khác ở trong thành Jericho thì không biết điều đó, nhưng mà rõ ràng thì Rahab đã biết ạ. 그래서 더욱 열심히 가족, 친척, 친구들을 전도했을 거예요. Vậy nên là có lẽ là Rahab cũng đã càng nhiệt huyết và chăm chỉ hơn nữa truyền giảng cho bà con gia đình của mình ạ. 예, Bạn bè 우리 của mình. 그리스도인들도 그렇습니다. Và các cơ đốc nhân chúng ta cũng giống như vậy ạ. 우리는 말세의 징조들을 뉴스로 보고 있습니다. Chúng ta đang thấy được những dấu hiệu của sự tái lâm qua thời sự. 불신자들은 모릅니다. Có những người chưa tin ạ thì họ không biết ạ. 그것이 세상 끝날의 징조인지 모르고 있어요. Họ đang không biết rằng đó là những cái dấu hiệu cho cái thời kỳ tận thế này ạ. 근데 우리는 알잖아요. Nhưng mà chúng ta thì biết mà, đúng không ạ? 만물이 마지막에 가까웠다는 징조라는 것을 우리는 뉴스를 통해 알고 있습니다. 보고 있습니다. Thông qua thời sự chúng ta đang được thấy và biết được rằng đó là những cái dấu hiệu của thời kỳ tận thế ạ. 이럴 때 우리는 더욱 정신을 차려야 되는 거예요. Càng những lúc như này thì chúng ta càng phải tỉnh táo hơn nữa ạ. 왜냐하면 하나님께서는 우리를 통해서 더 많은 영혼들을 구원하고 싶어 하십니다. Tại vì Đức Chúa Trời muốn cứu rỗi nhiều linh hồn hơn nữa thông qua chúng ta. 그런데 노아 시대 때 생각을 해보면요. Tuy nhiên khi chúng ta nghĩ đến cái thời đại của Noe 그 심판이 가까웠음을 보고도 정신을 차리지 못했던 사람들이 많았습니다. thì đã có nhiều người cho dù đã thấy được cái sự phán xét đang đến gần rồi, dấu hiệu của sự phán xét đang đến gần rồi đi chăng nữa, nhưng cũng không tỉnh táo lại. 노아 시대 때 하나님을 섬기는 사람들이 있었고 Và trong thời đại của Noe cũng đã có những người phục vụ Đức Chúa Trời ạ. 하나님을 섬기지 않는 사람들이 Và 있었습니다. cũng có những người không phục vụ Đức Chúa Trời ạ. 성경에는 하나님의 자녀들 그리고 사람의 자녀들이라고 표현이 되어 있어요. Trong sách Kinh Thánh thì có biểu hiện là con cái của Đức Chúa Trời và con cái của loài người ạ, con gái của loài người ạ. 그런데 하나님을 섬기던 사람들조차요. 노아가 홍수 심판을 준비하는데 돕지 않았습니다. Tuy nhiên, thậm chí kể cả những cái người mà phục vụ Đức Chúa Trời như vậy cũng không có giúp đỡ gì cho Noe trong lúc mà Noe đang chuẩn bị trước cho sự phán xét ạ. 노아를 통한 하나님의 그 말씀을 듣고도 하나님 말씀에 순종하지 않았습니다. Dù đã được nghe lời của Đức Chúa Trời thông qua Noe rồi, nhưng họ cũng không vâng phục lời đó ạ. 그래서 심판을 예비해야 됐던 경고해야 됐던 그들이 심판을 당했습니다. Thế nên là đáng ra họ là những cái người mà phải đi chuẩn bị trước cho sự phán xét và truyền giao cảnh báo cho những người khác về sự phán xét đó, rằng hãy chuẩn bị trước cho sự phán xét đó, thì chính họ lại đã bị phán xét ạ. 그래서 그들은요 하나님께서 정하신 옥이라고 하는 곳에 오랫동안 갇혀 있었어요. Vậy nên là họ đã bị giam vào trong một cái ngục mà Đức Trời đã làm ra ở trong đó lâu dài. 네, 그리고 예수님께서 십자가에서 돌아가시고 Và sau khi mà Đức Chúa Giêsu chết trên thập tự giá 부활하시기 전에요. và trước khi mà Ngài phục sinh ấy, 그 옥에 있는 영들에게 가서 이제 복음을 전하셨습니다. thì Chúa đã đến với những cái linh hồn đang ở trong ngục đó rồi truyền giao tin lành cho họ. 그제서야 그들은 낙원에 들어갈 수 있었습니다. Và đến lúc đó thì họ mới được bước vào trong Paradis. 왜 하나님을 섬기던 그들이 옥이라는 곳에 갇혀 있었을까요? Tại sao những cái người mà phục vụ Đức Trời như vậy lại bị nhốt vào trong ngục ạ? 예, 정신을 못 차렸거든요. Bởi vì họ đã không có tỉnh táo ạ. 심판을 앞두고도요. Ngay khi mà bản thân đang đứng trước cái sự phán xét như vậy. 6절입니다. Câu 6 ạ. 이를 위하여 죽은 자들에게도 복음이 전파되었으니 이는 육체로는 사람처럼 심판을 받으나 영으로는 하나님처럼 살게 하려 함이니라. Vì lý do đó, tin lành cũng đã được giảng ra cho cả kẻ chết, để sau khi bị phán xét theo loài người về phần thể xác, họ được sống theo Đức Chúa Trời về phần tâm linh. 예, 죽은 자들에게도 복음이 전파되었으니 Tin lành cũng đã được giảng ra cho cả kẻ chết ạ. 이들이 누구냐면요. Những kẻ chết này là ai ạ? 자, 3장을 찾겠습니다. Chúng ta mở đoạn 3. 3장 19절. Đoạn 3 câu 19 ạ. 저가 또한 영으로 옥에 있는 영들에게 전파하시니라. Bởi tâm linh đó, Ngài đã đi giảng cho các tâm linh bị tù. 여기서 옥은 천국도 아니고 지옥도 아닙니다. Cái tù, cái ngục ở đây không phải là thiên đàng và cũng không phải là địa ngục ạ. 천주교에서 말하는 연옥은 더더욱 아닙니다. Và cũng không phải là cái liên ngục mà ở bên Thiên Chúa giáo nói đến ạ. 하나님께서 만드신 정하신 옥이라고 하는 곳입니다. Mà là một cái tù, một cái ngục mà Đức Chúa Trời đã định ra. 누가 거기에 갇혀 있었는가? Và ai bị nhốt ở trong đó ạ? 예수님께서 십자가에서 돌아가신 후에 부활하시기 전에
복음을 전했던 그들은 누구인가? Những cái người mà được Đức Chúa Giêsu sau khi chết đi và trước khi phục sinh Ngài đã đến để truyền giao tin lành cho họ là ai ạ? 20절 같이 Chúng 읽겠습니다. ta đọc câu 20 cùng nhau nhé. Là những 그들은 kẻ 전에 ở trước 노아의 không 날 vâng phục 방주 Đức Chúa Trời. 예배할 Khi 동안 Ngài nhẫn 하나님이 nhục chờ 오래 đợi trong 참고 thời Noe, 기다리실 suốt 때에 thời gian chiếc tàu 순종치 được đóng, 아니하던 trong tàu 자들이라 chỉ một số ít, 방주에서 tổng 물로 số là 말미암아 8 구원을 người 얻은 được 자가 cứu 몇 khỏi nước. 명뿐이니 겨우 8명이라. 그들은 Họ 그들은 하나님을 섬겼던 사람들이었어요. là những cái người mà đã từng vâng phục Đức Chúa Trời, từng phục vụ Đức Chúa Trời. 창세기 6장에 기록이 되어 있습니다. Điều đó đã được ghi chép ở trong sách Sáng Thế Ký đoạn 6 ạ. 하나님을 섬겼던 셋의 후손들이요. Đó là dòng dõi con cháu của Sết, là những người đã phục vụ Đức Chúa Trời. 하나님께 동물 제사를 드렸던 사람들이요. Là những cái người mà đã dâng tế lễ lên cho Đức Chúa Trời bằng sinh tế động vật ạ. 하나님께서 노아에게 말씀하시기를 Đức Chúa Trời thì có phán với Noe ạ. 방주에 이제 동물들을 태우게 될 때에 Khi mà các con khi mà động vật lên trên tàu 다른 코로 숨쉬는 동물들은 한 쌍씩 넣는데요. thì các loài động vật khác thì mỗi một loài thì một cặp là được một cái đi lên tàu ạ. 정결한 동물들은 7쌍씩 넣으라고 하셨습니다. Nhưng mà Chúa có phán rằng những cái loài động vật thanh sạch ạ thì mỗi một loài hãy đem lên trên tàu 7 cặp ạ. 예, 노아가 방주에서 내린 이후에 하나님께 그 정결한 동물들로 제사를 드렸어요. Và sau khi mà trận lụt kết thúc, khi mà đi xuống tàu thì Noe đã dùng những cái cặp động vật thanh sạch đó để dâng tế lễ lên cho Đức Chúa Trời. 왜냐하면 한 쌍씩 있는 동물을 제사를 드려버리면 그 동물은 멸종하는 거잖아요. Tại vì nếu như mà chỉ có mỗi một cặp động vật đi lên tàu như vậy mà lại dùng cái cặp động vật đó mà dâng tế lễ cho Đức Chúa Trời thì không còn cái con để mà duy trì cái chủng loại đấy nữa, đúng không ạ? 그러니까 정결한 동물은 7쌍씩 태워서 그것으로 제사를 드리라고 하신 겁니다. Thế nên Đức Chúa Trời mới phán với Noe rằng hãy chở cho 7 cặp loài động vật thanh sạch đó đi lên trên tàu ạ. 그러니까 노아 시대 때 이 하나님의 자녀들이 하나님께 제사를 드렸던 겁니다. Thế điều đó có nghĩa là vào thời đại của Noe thì con cái của Đức Chúa Trời con dòng dõi của Sết đã dâng tế lễ lên cho Đức Chúa Trời ạ. 예. 그런데 그 하나님을 섬겼던 사람들이요. Tuy nhiên những cái người mà đã từng phục vụ Đức Chúa Trời như vậy 하나님 뜻대로 살지 않았던 거예요. lại không sống theo ý muốn của Đức Chúa Trời ạ. 창세기 6장을 한번 보겠습니다. Chúng ta mở sách Sang Thế Ký đoạn 6 ạ. 일 2절에요. Câu 2 ạ. 창세기 6장 2절에 Sang Thế Ký đoạn 6 câu 2 ạ. 예, 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. Các con 하나님의 trai của Đức 아들들이 Chúa Trời 사람의 thấy con gái là 딸들의 người xinh đẹp 아름다움을 thì 보고 cưới những người nào họ 자기들의 chọn để 좋아하는 làm vợ. 모든 자로 아내를 삼는지라. 예, 여기 하나님의 아들들이 하나님을 섬기던 사람들이었어요. Các con trai của Đức Chúa Trời ở đây là những người mà đã từng phục vụ Đức Chúa Trời ạ. 사람의 딸들은 하나님을 섬기지 않던 사람들입니다. Còn con gái loài người ở đây là chỉ với những người không phục vụ Đức Chúa Trời ạ. 그런데 하나님 아들들의 삶이 어떻게 묘사되어 있습니까? Nhưng mà đời sống của các con trai Đức Chúa Trời đã được miêu tả như thế nào ạ? 사람의 딸들의 아름다움을 보고 Thì thấy cái sự xinh đẹp của con gái loài người ạ. 이 마지막 때가 되면 될수록 진선미에서 미선진으로 바뀌게 됩니다. Càng đến thời kỳ cuối cùng bao nhiêu thì cái chân thiện mỹ nó sẽ biến đổi thành mỹ thiện chân ạ. 예, 원래 참되고 진실한 게 늘 우선이 돼야 되는데요. Vốn dĩ cái sự chân thật và thiện lành phải luôn luôn được ưu tiên trước ạ. 세상이 타락하면 Nhưng khi mà thế gian này trở nên bại hoại 참되고 진실한 건 그렇게 중요하지 않아요. thì không coi cái sự chân thật và thiện lành là quan trọng nữa ạ. 아름다운 미라는 게 가장 위로 올라가게 됩니다. Mà cái mỹ tức là cái đẹp ở đây được cho lên ưu tiên hàng đầu ạ. 그런데 놀랍게도 하나님의 자녀들조차 이 아름다움을 보고 Nhưng các con trai của Đức Chúa Trời lại thấy con gái là người xinh đẹp ạ. 예, 육신적인 것에 붙잡혀 있는데 어떻게 하나님의 뜻을 볼 수 있겠습니까? Đang bị bắt giữ bởi những cái thứ của xác thịt như vậy thì làm sao mà có thể thấy được ý muốn của Đức Chúa Trời ạ? 그리고 자기들의 좋아하는 모든 자로 아내를 삼는지라. Rồi cưới những người nào họ chọn để làm vợ. 하나님의 법칙은 한 남자 한 여자인데요. Quy luật của Đức Chúa Trời là một người nam và một người nữ ạ. 당시 하나님의 자녀들은 절제하지 못했습니다. Nhưng mà các con trai của Đức Chúa Trời vào thời đó thì đã không thể tiết chế được ạ. 자신을 통제하지 못했습니다. đã không thể khống chế được bản thân ạ. 하나님의 사람들이 사람의 딸들과 섞여 버렸습니다.
các con trai của Đức Trời lại bị pha tạp với con gái của loài người. 정신 차리지 못한 것이죠. Điều đó có nghĩa là không có tỉnh táo, đúng không ạ? 심판이 눈앞에 있는데 Cái sự phán xét thì đang ở ngay trước mắt như vậy. 그들은 마땅히 노아를 도와서 방주를 함께 지어야 했습니다. Đáng ra họ phải cùng với Noe giúp đỡ ông Noe đóng con tàu ạ. 그들은 마땅히 노아와 함께 이 심판을 경고해야만 했습니다. Và đáng ra họ phải là những người cùng với Noe cảnh báo cho những người khác biết về cái sự phán xét này. 그런데 그들이 도리어 심판을 받았습니다. Nhưng mà cuối cùng ạ thì họ lại bị phán xét ạ. 왜냐하면 마지막 때 정신을 못 차렸거든요. Tại vì sao? Tại vì cái thời điểm cuối cùng đó thì họ đã không tỉnh táo ạ. 자신을 통제하고 절제하지 못했거든요. Họ đã không thể tiết chế và khống chế được bản thân ạ. 우리도 그럴 수 있습니다. Và chúng ta cũng có thể như vậy ạ. 왜 만물의 마지막 말씀을 하시면서 그들 얘기를 하셨을까요? Tại sao trong lúc mà Chúa đang nói về sự cuối cùng của muôn vật thì Chúa lại nhắc đến những kẻ đó ạ? 우리도 그럴 수 있다는 겁니다. Bởi vì chúng ta cũng có thể như vậy đấy ạ. 정신을 못 차리면요. Nếu như không tỉnh táo ạ 정말 세상 사람들처럼 살아갈 수도 있습니다. thì chúng ta cũng có thể sống giống như những người thế gian này ạ. 눈에 보이는 것을 쫓아서요. Cứ đuổi theo những cái thứ thấy được bằng mắt ạ. 절제하지 못하고 통제하지 못하고요. Và không thể nào mà tiết chế và khống chế được bản thân ạ. 우리의 삶의 모습이 구원받지 않은 사람들의 삶의 모습처럼 될 수도 있습니다. Rồi hình ảnh của chúng ta cũng có thể trở thành hình ảnh giống như người chưa nhận được sự cứu rỗi 정신 ạ. 차리지 못하면요. Nếu như không tỉnh táo lại ạ. 만물의 마지막이 가까웠으니 Sự cuối cùng của muôn vật đã gần ạ. 그러므로 너희는 정신을 차리고 Vậy các con hãy tỉnh táo ạ. 예, 다른 사람들은 몰라도 우리 그리스도인들은 정말 정신 차려야 합니다. Người khác như thế nào thì chúng ta không biết, nhưng mà các cơ đốc nhân chúng ta thì thực sự cần phải tỉnh táo lại ạ. 우리는 그리스도인이거든요. Bởi vì chúng ta là cơ đốc nhân ạ. 이제 만물의 마지막이 오면요. Khi mà sự cuối cùng của muôn vật đến ạ, 그러면 정말 새 하늘과 새 땅에서 하나님처럼 살게 될 사람들이거든요. thì chúng ta sẽ trở thành những người mà được sống giống như Đức Chúa Trời ở trên trời mới đất mới ạ. 우리는 엄청난 특권을 받은 사람들입니다. Chúng ta là những người đã nhận được cái đặc quyền rất lớn ạ. 큰 특권에 맞는 큰 책임도 필요한 거예요. Có đặc quyền lớn bao nhiêu thì phải đem theo cái sự có cái trách nhiệm lớn bấy nhiêu, đúng không ạ? 여기 베드로전서 다시 Chúng ta 돌아보겠습니다. mở lại sách Phi-rơ nhất ạ. 4장 Phi-rơ nhất đoạn 4 ạ. 6절에요. Đoạn 4 câu 6 ạ. 이를 위하여 죽은 자들에게도 복음이 전파되었으니 이는 육체로는 사람처럼 심판을 받으나 영으로는 하나님처럼 살게 하려 함이니라. Vì lý do đó tin lành cũng đã được giảng ra cho cả kẻ chết, để sau khi bị phán xét theo loài người về phần thể xác, họ được sống theo Đức Chúa Trời về phần tâm linh ạ. 여러분이 얼마나 놀라운 말씀입니까? Thưa mọi người, đây là lời đáng kinh ngạc biết bao ạ. 우리 그리스도인들은요. Các cơ đốc nhân chúng ta 이 세상이 끝나면 khi thời gian này kết thúc ạ, 새하늘과 새 땅에서 정말 하나님처럼 살게 됩니다. thì chúng ta thực sự sẽ được sống ở trong trời mới đất mới giống như Đức Chúa Trời. 영원한 기쁨과 행복 속에서 살게 됩니다. Chúng ta sẽ được sống ở trong cái niềm vui và niềm hạnh phúc đời đời ạ. 우리는 알고 있잖아요. Chẳng phải chúng ta biết điều đó hay sao ạ? 그리고 이 놀라운 축복을 또 다른 사람들에게도 전해야 하잖아요. Và chẳng phải chúng ta cũng phải truyền giao cái gì ạ? 놀라운 축복을 Cái sự chúc phước đáng kinh ngạc này cho những người khác hay sao? 우리만 누릴 수는 없지 않습니까? Chúng ta không thể nào mà chỉ mỗi chúng ta hưởng thụ cái đó mà, đúng không ạ? 그러기 위해서는요. Và để được như vậy ạ, 무엇보다 우리 그리스도인들은 정신을 차려야 합니다. thì trước hết các cơ đốc nhân chúng ta phải tỉnh táo ạ. 그런데 먼저는 기도하라라고 하셨습니다. Và sau đó thì có nói là hãy cầu nguyện ạ. 만물의 마지막이 가까움을 보거든 정신을 차리고 근신하여 기도하라라고 하셨습니다. Chúa nói rằng khi mà các con thấy sự cuối cùng của muôn vật đã gần như vậy rồi, vậy thì hãy tỉnh táo tiết độ để gì? Để cầu nguyện ạ. 왜 가장 먼저 기도를 말씀하셨을까요? Tại sao Chúa lại nhắc đến cái việc cầu nguyện đầu tiên ạ? 예, 우리 신앙생활의 가장 중요한 부분이 바로 기도입니다. Bởi vì ở trong đời sống đức tin của chúng ta, cái phần quan trọng nhất đó chính là việc cầu nguyện ạ. 기도는 신앙생활의 핵심입니다. Cầu nguyện chính là cốt lõi của đức tin, đời sống đức tin ạ. 여러분, 현재의 나의 신앙생활을 진단하고 싶으신가요? Mọi người có muốn chẩn đoán cái đời sống đức tin hiện tại của mình không ạ? 방법이 있습니다. Có cách đấy ạ. 기도 생활을 살펴보셔요. Chúng ta hãy nhìn nhận lại cái đời sống cầu nguyện của mình xem ạ. 얼마나 무릎을 내가 꿇고 있는지, Liệu rằng mình đang quỳ gối trước mặt Chúa được bao nhiêu? 얼마나 내 기도 생활이 유지되고 있는지 살펴보셔요. Rồi hãy thử xem xét lại xem là cái đời sống cầu nguyện của mình đang được duy trì được bao nhiêu ạ. 예, 내 신앙생활의 현실을 실태를 알 수 있습니다. Vậy thì chúng ta có thể biết được cái hiện thực đời sống đức tin của mình như hiện nay là như thế nào. 우리가 건강검진할 때는 피
검사를 반드시 합니다. Khi mà chúng ta đi khám sức khỏe thì chúng ta nhất định sẽ xét nghiệm máu trước, đúng không ạ? 예, 피 검사를 해보면 웬만한 것들은 다 알 수가 있거든요. Bởi vì chỉ cần xét nghiệm máu thôi là cũng có thể biết được 여러 정보들을 알 수 biết 있습니다. được nhiều các thông tin rồi ạ. 신앙생활의 핵심은 기도입니다. Cốt lõi của đời sống đức tin đó là việc cầu nguyện ạ. 여러분, 내 신앙이 좋지 않아도 말씀 볼 수 있습니다. Thưa mọi người, cho dù đời sống đức tin không tốt thì chúng ta vẫn có thể đọc sách Kinh Thánh ạ. 내 신앙이 좋지 않아도 봉사할 수 있습니다. Dù đời sống đức tin của mình không tốt thì chúng ta mình vẫn có thể phục vụ ạ. 교제도 나올 수 Và 있습니다. mình vẫn có thể đến thông công ạ. 그런데요, Tuy nhiên ạ, 예, 진정한 기도는 잘 되지 않습니다. thì cái việc mà cầu nguyện chân thật ạ thì không thể đạt được ạ. 예, 정말 회개하기 전까지는요. Trước khi mà mình thực sự cầu nguyện, trước khi mà mình thực sự ăn năn ạ. 기도가 잘 되지 않아요. Trước khi mà thực sự ăn năn như vậy thì sẽ không cầu nguyện được đâu ạ. 신앙이 좋지 않을 때는요. Lúc mà đời sống đức tin của mình không tốt ạ. 골방의 기도가 멈추게 됩니다. Lúc mà đời sống đức tin của mình không tốt thì mình sẽ dừng lại cái việc cầu nguyện trong phòng kín ạ. 예, 우리가 정신 차리지 못하고 있다라는 증거는 골방의 기도가 멈춘 겁니다. Cái bằng chứng cho thấy rằng chúng ta đang không tỉnh táo được ạ. Đó là không còn cái việc mà cầu nguyện riêng ở trong phòng kín ạ. 여러분, 이 기도 생활, 나와 하나님과의 관계가 친밀한 사귐이 유지가 돼야 그 다음 말씀을 실천할 수 있어요. Thưa mọi người, cái việc mà cầu nguyện như này tức là cái mối tương giao của mình riêng giữa mình với Chúa, cái đời sống cầu nguyện đó phải được duy trì thì sau đó mình mới có thể thực tiễn được những cái điều ở đằng sau ạ. 예, 열심으로 서로 사랑할 수 있습니다. Phải như vậy thì mình mới có thể yêu thương nhau tha thiết được ạ. 서로 대접할 수 있습니다. Và phải như thế thì mình mới có thể tiếp đãi lẫn nhau được ạ. 왜냐하면 우리가 사랑을 하고 대접하는 힘은 하나님으로부터 오거든요. Bởi vì cái sức mạnh để mình có thể yêu thương và tiếp đãi lẫn nhau đến từ Chúa ạ. 하나님과의 친밀한 사귐을 통해서 오거든요. Bởi vì cái sức mạnh đó đến từ cái mối tương giao mật thiết giữa mình với Chúa ạ. 그 하나님과의 친밀한 사귐을 알 수 있는 지표가 바로 기도 생활입니다. Cái tiêu chuẩn để chúng ta có thể biết được là mình có được cái mối tương giao mật thiết với Đức Chúa Trời hay không, đó chính là việc đời sống cầu nguyện đấy ạ. 그래서 마지막 때 우리가 깨어 있기 위해서는 더욱 기도해야 되고요. Vậy nên là để cho chúng ta có thể càng tỉnh táo hơn nữa trong thời kỳ cuối cùng thì chúng ta càng phải cầu nguyện hơn nữa ạ. 이 기도하는 사람이 이 마지막 때 깨어 있는 사람입니다. Người nào mà cầu nguyện là cái người đang tỉnh táo trong thời kỳ cuối cùng này ạ. 누가복음 21장을 보겠습니다. Chúng ta mở sách Luca đoạn 21 ạ. (36절) Đoạn 21 câu 36 ạ. 누가복음 21장 36절 같이 읽겠습니다. Sách Luca đoạn 21 câu 36 chúng ta cùng đọc với nhau nhé. 이러므로 너희는 phải luôn 장차 luôn 올 이 tỉnh thức 모든 일을 능히 và cầu 피하고 nguyện để các 인자 con đủ 앞에 sức 서도록 tránh khỏi mọi 항상 điều sẽ xảy ra 기도하며 깨어 và đứng 있으라 trước mặt 하시니라. con người. 예. 이 34절부터는 누가복음 21장은요. 이 마지막 때의 징조가 기록된 장입니다. Sách Luca đoạn 21 này là cái đoạn ghi chép về những cái dấu hiệu sẽ xảy ra trong thời kỳ cuối cùng ạ. 예수님 재림하시기 전에 공중 재림하시기 전에 어떤 일이 있는지 기록이 되어 있어요. Ghi chép là trước khi mà Đức Chúa Giêsu tái lâm ở trên không trung thì sẽ có những cái việc gì xảy ra. 그러면서 우리에게 조심하라고 하시고요. Và sau đó thì Chúa nói rằng chúng ta là hãy thận trọng ạ. 결론이 항상 기도하며 깨어 있으라. Và kết luận là chúng ta phải luôn luôn tỉnh thức và cầu nguyện ạ. 여러분, 기도의 끈을 붙잡고 있는 사람은 죄의 줄에 매이지 않을 겁니다. Thưa mọi người, những ai mà đang bám chặt vào cái dây cầu nguyện ạ thì sẽ không có bị trói buộc bởi cái dây của tội lỗi ạ. 기도의 끈을 붙잡고 있는 사람은 육신의 정욕에 매이지 않을 거예요. Và những cái người nào mà đang bám chặt vào dây cầu nguyện như vậy thì sẽ không bị trói buộc bởi cái ham muốn dục vọng của xác thịt ạ. 마태복음 26장도 찾겠습니다. Chúng ta cũng mở sách Matthew đoạn 6 ạ. 41절 Đoạn 6 câu 41 ạ. Câu 31 ạ. 41절입니다. 마태복음 예, 마태복음 26장 41절. 26장. Đoạn 26 ạ. câu 41 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc với nhau nhé.
시험에 tỉnh thức 들지 và cầu 않게 nguyện để 깨어 các 있어 con khỏi xa và 기도하라. trước cám dỗ. 마음에는 Tâm 원이로 linh thì 돼 tha thiết 육신이 mà xác thịt 약하도다 lại yếu đuối. 하시고. 예, 우리 육신은 약합니다. Vâng, xác thịt của chúng ta thì yếu đuối ạ. 마지막 때가 되면 될수록 사단의 유혹은 더욱 강해집니다. Càng đến thời kỳ cuối cùng bao nhiêu thì cái cám dỗ của Satan ma quỷ càng mạnh bấy nhiêu ạ. 그걸 아시는 예수님께서 우리에게 방법을 알려주신 Và 거예요. Đức Chúa Giêsu là đấng biết trước điều đó thì Ngài đã cho chúng ta biết trước được cái cách. 시험에 들지 않게 깨어 있어 기도하라. Hãy tỉnh thức và cầu nguyện để các con khỏi xa và trước cám dỗ ạ. 우리는요, 이 기도를 통해서 하나님과의 바른 관계를 계속 유지해 나가야 합니다. Chúng ta cần phải thông qua việc cầu nguyện này để liên tục duy trì được cái mối tương giao đúng đắn với Chúa ạ. 여러분 다니엘을 기억하실 거예요. Chắc là chúng ta cũng nhớ đến Daniel ạ. 10대의 나이에 바벨론이라는 곳에 노예로 끌려갔습니다. Vào độ tuổi 10 như vậy thì Daniel đã bị bắt đi lưu đày ở sang Babylon ạ. 그 바벨론은 우상이 아주 가득했던 이방 땅입니다. Babylon là một cái vùng đất ngoại bang đầy rẫy thần tượng ạ. 어떻게 거기서 다니엘은 믿음을 지킬 수 있었을까요? Làm thế nào mà Daniel đã có thể giữ vững đức tin của mình ở tại vùng đất đó ạ? 심지어 다니엘은요, 기도했다는 이유로 사자굴에 던져졌습니다. Và thậm chí là vì cái lý do Daniel đã cầu nguyện mà Daniel đã bị ném vào trong hầm sư tử ạ. 그런데 다니엘은 죽지 않았죠. Nhưng mà Daniel đã không chết đúng không ạ? 오히려 다니엘을 모함했던 사람들이 다 죽었고요. Mà ngược lại những cái người mà đã vu khống cho Daniel đều đã bị giết chết ạ. 다니엘의 사자굴 사건을 통해서 하나님의 영광은 더욱 드러났습니다. Và thông qua cái sự kiện đó của Daniel thì Đức Chúa Trời càng được đón nhận vinh quang hơn ạ. Vinh quang của Đức Chúa Trời càng được bày tỏ rõ 그 hơn ạ. 다니엘의 신앙의 비결이 무엇이었을까요? Vậy thì bí quyết của Daniel là gì ạ? 어떻게 다니엘은 그곳에서 깨어 있을 수 있었을까요? Làm thế nào mà tại một cái vùng đất như vậy mà Daniel vẫn đã có thể tỉnh thức như thế ạ? 예, 그 비결도 기도입니다. Và bí quyết đó cũng là từ việc cầu nguyện đấy ạ. 다니엘은 기도의 사람이었어요. Daniel là người của sự cầu nguyện ạ. 다니엘서 6장을 Chúng 찾겠습니다. ta mở sách Daniel đoạn 6 ạ. 절에요. Daniel đoạn 6 câu 10 ạ. 다니엘서 6장 10절 Daniel đoạn 6 câu 10 ạ. 같이 읽습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 다니엘이 이 조서에 어인이 찍힌 것을 알고도 자기 집에 돌아가서는 그 방에 예루살렘으로 향하여 열린 창에서 전에 행하던 대로 하루 3번씩 무릎을 꿇고 기도하며 그 하나님께 감사하였더라. 다니엘이 이 조서에 어인이 찍힌 것을 알고도 Khi Daniel được tin rằng chỉ dụ đó đã được ký, 이 조서라고 하는 것은 왕의 법입니다. chỉ dụ này chính là luật của vua. 당시 왕의 법은 왕이 아닌 다른 신상이나 다른 신에게 절을 하면 사자굴에 던져지는 거였어요. Luật của vua thời đó đó chính là nếu như mà đi cúi lại trước thần khác không phải là vua thì sẽ bị tử hình ạ. 사자굴에 던져지는 거예요. Sẽ bị ném vào hầm sư tử ạ. 다니엘은 그걸 알았습니다. Và Daniel thì đã biết được điều đó ạ. 그걸 알고도 Dù đã biết rồi, 자기 집에 돌아가서 전에 하던 대로 하루 세 번씩 무릎을 꿇고 기도했습니다. nhưng mà Daniel vẫn về nhà lên một phòng cao và mỗi ngày 3 lần ông quỳ gối cầu nguyện ạ. 그 다니엘의 신앙의 비결입니다. Và đấy chính là bí quyết của đức tin, bí quyết trong đời sống đức tin của Daniel ạ. 이 마지막 때 사단의 역사가 얼마나 강력합니까? Vào thời kỳ cuối cùng này thì cái công việc của Satan mạnh biết bao ạ. 우리 신앙을 무너뜨리는 것들이 얼마나 많이 Có nhiều 있습니까? biết bao nhiêu cái thứ làm sụp đổ đức tin của chúng ta. 이 마지막 때에 우리가 어떻게 마음을 지킬 수 있을까요? Vào cái thời kỳ cuối cùng như thế này, làm thế nào để chúng ta có thể giữ vững tấm lòng của mình ạ? 어떻게 마지막 때 우리는 정신을 차릴 수 있을까요? Làm thế nào để chúng ta có thể tỉnh táo trong thời kỳ cuối cùng này ạ? 기도입니다. Đó là nhờ việc cầu nguyện ạ. 그 기도 생활이 나와 하나님과의 친밀함을 알려주는 거예요. Và đời sống cầu nguyện đó sẽ cho chúng ta biết được là cái mối tương giao của mình với Chúa là có thân mật hay không ạ. 그러니까 우리가 새해는요. Vậy nên là trong năm mới ạ, 무엇보다 hơn hết, trước hết ạ, 주님을 우리 마음 문 밖에 버려둬서는 안 되는 겁니다. chúng ta không có được để Chúa ở bên ngoài cửa lòng của chúng ta nữa. 라오디게아 성도들처럼요. Không được để giống như những anh chị em ở trong hội thánh Laodice ạ. 주님은 우리 마음 가운데 가장 높은 곳에 계셔야 합니다. Chúa cần phải ngự ở trong cái nơi cao nhất ở trong lòng của chúng ta. 너희 마음에 그리스도를 주로 삼아 거룩하게 하고 Nhưng hãy tôn cao Đấng Christ là Thánh là Chúa trong lòng anh em ạ. 어떻게 우리가 구별된 생활을 할 수 있습니까? Làm thế nào để chúng ta có thể sống được một đời sống biệt riêng ạ? 너희 마음에 그리스도를
주로 삼아. Đó là hãy tôn cao Chúa là Đấng Christ là Chúa ở trong cuộc lòng của mình ạ. 예, 그럴 때 우리는 구별을 된 생활이 가능해집니다. Khi như vậy thì chúng ta có thể thực hiện được cái đời sống biệt riêng ạ. 반면에 이 라오디게아 성도들은 미지근한 신앙이 있었잖아요. Nhưng mà ngược lại thì những thánh đồ ở thánh Lao-đi-xê là những người đem theo cái đời sống đức tin hăm hẩm ạ. 그 이유가 무엇이었을까? Và lý do đó là gì ạ? 그들은 주님을 문 밖에 아주 가장자리에 이렇게 방치해 두었습니다. Đó là lý do đó là bởi vì họ đã bỏ mặc để cho Đức Chúa Giêsu ở một cái vị trí là ở bên ngoài cửa lòng ạ. 요한계시록 3장 Chúng ta mở sách Khải Huyền đoạn 3, 20절입니다. đoạn 3 câu 20 ạ. 같이 읽겠습니다. Câu 20 ạ, chúng ta cùng đọc với nhau nhé. Này ta đứng 볼지어다 ngoài 내가 cửa 문 mà gõ, 밖에 nếu 서서 ai nghe tiếng 두드리노니 ta mà mở cửa cho 누구든지 thì 내 ta sẽ vào 음성을 cùng 듣고 người ấy, 문을 ăn bữa tối 열면 với người 내가 và người 그에게로 với ta. 들어가 그로 더불어 먹고 그는 나로 더불어 먹으리라. 볼지어다 Này 내가 문 밖에 서서 두드리노니. ta đứng ngoài cửa mà gõ ạ. 예, 아시는 것처럼 이 문은 마음의 문이에요. Giống như mọi người cũng đã biết thì cửa này chính là cửa lòng ạ. 왜 예수님께서 라오디게아 성도들 마음의 문 밖에서 두드리고 계실까요? Tại sao Đức Chúa Giêsu lại đang đứng ở ngoài cửa lòng của các thánh đồ ở hội thánh Lao-đi-xê để mà gõ cửa như vậy? 예, 성도들이 마음 안에서 주님을 몰아낸 겁니다. 다른 중요한 것들이 마음에 있었던 겁니다. Đó là bởi vì các thánh đồ ở Lao-đi-xê này đã đẩy Chúa ra khỏi lòng của mình và đã lấp lại bằng những cái thứ khác ạ. 이 말씀을 읽으면서요. 막 몇 khi 년 mà- 전 청년 수련회 때 보았던 무언극이 생각이 Và 났습니다. khi mà đọc câu kinh thánh này thì thầy nhớ lại cái kịch câm mà mấy năm trước nhóm thanh niên đã diễn ấy ạ. 예, 내 마음의 버스라는 연극이었어요. Đó là cái vở kịch có cái tựa đề là chuyến xe buýt của tấm lòng, đúng 예, không ạ? 우리 구원받은 그리스도인의 삶을 잘 보여주는 연극이었습니다. Đó là một cái vở kịch cho thấy rõ được cái tấm lòng của cơ đốc nhân chúng ta. 예, 버스가 있는데요. Có một cái xe buýt ạ. 처음에는 이제 주인공이 이렇게 운전을 하고 있습니다. Ban đầu thì nhân vật chính ngồi ở cái vị trí là người lái ạ. 우리도 그렇잖아요. Chúng ta cũng như vậy đúng không ạ? 구원받기 전에 내 인생의 주인은 바로 나였습니다. Trước khi nhận được sự cứu rỗi thì nhân vật chính trong cuộc đời của mình chính là mình ạ. 내가 원하는 대로 하며 살았습니다. Mình đã sống theo ý mình muốn ạ. 그런데 그 주인공이 이제 구원을 받으니까요. Nhưng mà sau khi nhân vật chính này nhận được sự cứu rỗi ạ, 예수님의 그 버스에 타셨어요. thì đã để cho Đức Chúa Giêsu lên chuyến xe buýt đó ạ. 그러니까 예수님에게 운전석을 이렇게 내어드립니다. Và để cho Đức Chúa Giêsu ngồi ở cái vị trí là người lái ạ. 그러니까 예수님이 이제 버스를 운전해 가시는 거예요. Và Đức Chúa Giêsu lái cái xe buýt đó đi ạ. 우리도 그랬죠. Và chúng ta cũng đã từng như vậy đúng không ạ? 우리가 구원을 받고 나서는 Sau khi chúng ta nhận được sự cứu rỗi 우리 마음의 그 가장 높은 장소에 우리 주님이 앉으셨습니다. thì cái vị trí cao nhất ở trong lòng của chúng ta là nơi mà Chúa ngồi ạ. 이제는 내가 산 것이 아니요 오직 내 안에 그리스도께서 사신 것이라. Mà tôi sống không phải là tôi sống nữa nhưng Đấng Christ sống trong tôi ạ. 자, 그런데 시간이 지나서 Tuy nhiên khi thời gian qua đi ạ, 그 마음의 버스에 많은 것들이 타는데요. có nhiều những cái thứ khác cũng đi lên trên xe buýt đó ạ. 돈이 타고 Tiền cũng đi lên ạ. 이성이 타고 Người khác giới cũng đi lên. 쾌락이 타면서요. Rồi khoái lạc cũng đi lên. 예수님은 운전석에서 맨 뒷자리로 밀려나신 거예요. Và Đức Chúa Giêsu đã bị chỗ ngồi của Đức Chúa Giêsu đã bị đẩy xuống tít dưới cùng ạ. 그러다 그 버스가 사고가 콱 납니다. Rồi sau đó thì cái xe buýt đó đã gặp tai nạn ạ. 예, 그 주인공이 정신을 차리는 거죠. Và sau đó thì nhân vật chính bắt đầu tỉnh táo lại ạ. 자신의 삶이 잘못되어 있다는 것을 깨달은 겁니다. Và nhận biết ra rằng đời sống của mình đang sai trái ạ. 사고를 통해서. Thông qua cái tai nạn đó ạ. 그리고 다시 예수님을 마음의 운전석에 앉혀드리는 내용이었어요. Và sau đó lại mời Đức Chúa Giêsu ngồi lại lên cái vị trí cầm lái ạ. 우리는 어떻습니까? Còn chúng ta thì như thế nào ạ? 내가 문 밖에 서서 두드리노니. Ta đứng ngoài cửa mà gõ ạ. 정말 감사한 것은 Điều mà thực sự cảm tạ là gì ạ? 우리는 주님을 마음 밖으로 몰아낼 수도 있거든요. Mặc dù chúng ta có thể đẩy Chúa ra khỏi lòng mình ạ, 근데 주님은 다시 찾아오셔요. nhưng mà Chúa vẫn tìm đến lại với 또 chúng 우리 ta. 마음을 두드리셔요. Chúa lại gõ cửa lòng của chúng ta 같이 교제하자고 하시는 거예요. và rủ chúng ta cùng thông công với Ngài. 주님은 지금도 이 시간 우리 마음을 두드리고 계십니다. Ngay cả bây giờ vào thì giờ này đây, Chúa cũng đang gõ cửa lòng của chúng ta. 그래서 그
주님의 말씀을 듣고 마음문을 열 때에 Vậy nên khi chúng ta nghe lời của Chúa, chúng ta mở lòng mình ra. 정말 우리가 진정으로 회개할 때에 Và khi mà chúng ta thực sự ăn năn như vậy 다시 주님과의 친밀한 교제가 시작되는 겁니다. thì chúng ta sẽ bắt đầu lại cái mối tương giao mật thiết với Chúa. 여러분, 우리는 기도 생활을 회복해야 합니다. Thưa mọi người, chúng ta cần phải khôi phục lại đời sống cầu nguyện của mình ạ. 이 만물의 마지막에 가까운 이때예요. Và cái thời điểm mà sự cuối cùng của muôn vật đã gần như thế này ạ. 다른 건 용서해도 이 기도는 절대 용서해서는 안 된, 양보해서는 안 되는 겁니다. Những cái thứ khác chúng ta có thể nhượng bộ được, nhưng mà cái đời sống cầu nguyện này thì chúng ta tuyệt đối không được nhượng bộ ạ. 왜냐하면 신앙의 모든 힘은 Bởi vì mọi cái sức mạnh cho đời sống đức tin của chúng ta 주님과의 바른 관계로부터 오기 때문입니다. nó đến từ cái mối tương giao đúng đắn với Chúa ạ. 오직 여호와를 앙망하는 자는 새 힘을 얻으리니 Nhưng ai trông đợi Đức Giê-hô-va chắc chắn được sức mới ạ. 여호와께서 자기 백성에게 힘을 주시며 Và Đức Giê-hô-va ban sức mạnh cho dân Ngài ạ. 네, 우리 신앙의 모든 힘은 주님과의 바른 관계로부터 나옵니다. Mọi sức mạnh trong đời sống đức tin của chúng ta đều đến từ mối tương giao đúng đắn với Chúa ạ. 주님께 공급받는 그 사랑으로 우리는 누구를 사랑할 수 있는 거예요. Chúng ta nhận được cái tình yêu thương từ Chúa, rồi sau đó chúng ta mới có thể yêu thương được ai đó bằng tình yêu thương đó ạ. 무엇보다 열심으로 서로 사랑할 수 있는 힘도요, 주님으로부터 오는 겁니다. Kể cả cái sức mạnh trước hết chúng ta yêu thương nhau tha thiết cũng đến từ Chúa đấy ạ. 대접하기를 원망 없이 하고 끝까지 원망 없이 대접할 수 있는 힘도요, 하나님으로부터 오는 거예요. 주님으로부터. Và kể cả cái sức mà chúng ta có thể tiếp đãi nhau không chút cằn nhằn, nó cũng đến từ Chúa đấy ạ. Được cung cấp từ Chúa. 이런 찬양이 있습니다. Và có bài thánh ca như thế này. 주의 사랑으로 사랑합니다. Chúng ta yêu thương bằng tình yêu thương của Chúa. 주의 사랑으로 사랑합니다. Chúng ta yêu thương nhau bằng tình yêu thương của Chúa. 약한 우리 힘으로는 사랑할 수 없으니 Vì những con người yếu đuối như chúng ta thì không thể yêu thương nhau bằng sức của mình. 주의 힘을 의지하여 서로 사랑합시다. Nên chúng ta hãy dựa dẫm vào sức của Chúa mà yêu thương lẫn nhau ạ. 여러분, 우리 새해는요, Thưa mọi người, trong năm mới ạ, 다니엘처럼 정말 기도하는 시간을 정합시다. chúng ta hãy định ra cái thời gian cầu nguyện riêng với Chúa giống như Daniel đi ạ. 무릎 꿇고 기도하는 겁니다. Đó là việc chúng ta quỳ gối cầu nguyện với Chúa ạ. 3번이면 정말 좋고요. Nếu mà 3 lần thì tốt ạ, thực sự tốt ạ. 그 어떤 일이 있더라도 Cho dù có việc gì xảy ra đi chăng nữa, 내가 이 하나님과 만나는 이 시간, 기도하는 이 시간은 양보하지 않겠다라는 마음으로요. mình đem theo cái tấm lòng cho dù có chuyện gì xảy ra đi chăng nữa thì vào thì giờ này, dù có bất cứ việc gì xảy ra đi chăng nữa, mình vẫn quỳ gối, mình cầu nguyện và dành thời gian với Chúa ạ. 이 만물의 마지막에 가까운 이때에 Vào cái thời điểm mà sự cuối cùng của muôn vật đang gần như thế này, 우리가 정신을 차리고 근신하여 기도해야 정말 열심으로 서로 사랑할 수 있습니다. thì chúng ta phải tỉnh táo, tiết độ và cầu nguyện thì chúng ta mới có thể thực sự yêu thương nhau tha thiết được ạ. 자, 베드로전서 4장 돌아갑니다. Chúng ta mở sách Phi-rơ nhất đoạn 4 ạ, mở lại. 8절에 Đoạn 4 câu 8 ạ. 예, 기도는 나와 하나님과의 관계라고 하면요. Nếu như nói việc cầu nguyện là mối tương giao giữa mình với Chúa, 그 이유는 이제 우리 성도들 간의 관계에 대해서 말씀해 주십니다. thì sau đó Chúa có nói về cái mối quan hệ giữa các thánh đồ với nhau. 8절 같이 읽겠습니다. Câu 8 mà chúng ta cùng đọc với nhau. 무엇보다도 열심으로 서로 사랑할지니 사랑은 허다한 죄를 덮느니라. 왜 무엇보다 열심으로 서로 사랑하라고 하셨을까요? Tại sao trong Kinh Thánh nói rằng trước hết hãy yêu thương nhau tha thiết ạ? 사랑은 허다한 죄를 덮느니라. Bởi vì tình yêu thương thì che lấp vô số tội lỗi ạ. 사랑에는 힘이 있습니다. Bởi vì trong tình yêu thương thì có sức mạnh ạ. 왜 우리가 주님 뜻대로 살고자 이렇게 노력하고 삽니까? Tại sao chúng ta lại cố gắng nỗ lực để sống theo ý muốn của Chúa ạ? 예, 주님의 사랑을 깨달았기 때문입니다. Đó là bởi vì chúng ta đã nhận biết ra được tình yêu thương của Chúa rồi ạ. 사도 바울은 교회를 핍박하던 사람들이었어요. Sứ đồ Phaolô vốn dĩ là một người bắt bớ hội thánh ạ. 그랬던 그가 어떻게 교회를 위해 목숨을 버리는 사람이 되었습니까? Nhưng một người như vậy làm thế nào mà lại có thể bỏ đi cả mạng sống của mình vì Chúa và vì hội thánh ạ? 예, 주님의 사랑을 깨달았기 때문입니다. Đó là bởi vì đã nhận biết ra tình yêu thương của Chúa ạ. 사랑의 힘입니다. Đấy là sức mạnh của tình yêu 여러분, thương. 사랑에는 능력이 있습니다. Thưa mọi người, tình yêu thương thì có năng lực ạ. 사랑은 사람을 변화시키는 능력이 있습니다. Tình yêu thương thì có năng lực có thể biến đổi được con người ạ. 우리가 죄를 지을 때 왜 주님께 그렇게 죄송합니까? Khi chúng ta phạm tội, tại sao chúng ta lại cảm thấy có lỗi với Chúa đến mức như thế ạ? 주님의 큰 사랑을 깨달았거든요. Đó là bởi vì chúng ta đã nhận biết ra tình yêu thương lớn của Chúa rồi ạ. 사랑은 Tình yêu thương ạ, 정말 죄를 멈추게 하는 힘이 있습니다. có sức mạnh khiến chúng ta có thể dừng lại việc phạm tội ạ. 어떻게 우리가 이렇게 변화됐습니까? Làm thế nào mà chúng ta lại có thể được biến đổi, biến hóa như ngày nay ạ? 사랑의 힘입니다. Là nhờ sức mạnh của tình yêu thương đấy ạ. 예수님께서 생명을 우리에게 주셨고요. Đức Chúa Giêsu đã ban
sự sống của Ngài cho chúng ta. 또 교회 안에서 그 생명을 받은 분들의 사랑을 받아왔습니다. Và chúng ta cũng đã liên tục đón nhận được tình yêu thương của những người cũng đã nhận được sự sống của Chúa đó cho đến tận ngày nay. 그 사랑의 힘이 있었기 때문에 오늘 내가 있습니다. Bởi vì mình đã được mặc lấy cái sức mạnh của tình yêu thương đó nên mới có được mình như ngày nay ạ. 우리가 넘어져 있을 때도 주님은 사랑으로 다시 일으켜 주셨습니다. Lúc mà mình vấp ngã thì Chúa cũng đã dùng tình yêu thương của Ngài để vực dậy lại chúng ta. 내가 주님을 떠나 있을 때에도 주님은 사랑으로 나를 말씀으로 부르셨습니다. Rồi lúc mà mình rời xa Chúa như vậy thì Chúa cũng đã kêu gọi lại mình bằng tình yêu thương và bằng lời của Chúa. 사랑에는 힘이 있어요. Tình yêu thương có sức mạnh ạ. 우리도요. Và chúng ta cũng vậy ạ. 서로 사랑을 주고 받을 때에 Khi mà chúng ta trao đi tình yêu và nhận được tình yêu ạ, 나도 죄에서 벗어날 수 있고 상대방도 죄에서 벗어날 수 thì 있습니다. chính bản thân mình cũng có thể thoát ra khỏi tội lỗi và đối phương cũng có thể thoát ra khỏi tội lỗi ạ. 다시 주님과 복음을 위해 힘껏 살 수 있는 겁니다. Và mình có thể tiếp tục sống hết sức mình vì Chúa và vì tin lành của Ngài. 무엇의 힘으로요? Nhờ sức gì ạ? 사랑의 힘으로요. Nhờ sức của tình yêu thương ạ. 그러면 어떻게 우리가 사랑을 해야 될까요? Nếu vậy thì làm thế nào để chúng ta có thể yêu thương lẫn nhau ạ? 저 올해는 세 가지를 말씀드리려고 합니다. Ngày hôm nay thì thầy sẽ chia sẻ 3 điều ạ. 그 무엇보다 열심으로 사랑하는 방법입니다. Đây là cái cách để chúng ta có thể yêu thương, trước hết chúng ta có thể yêu thương nhau tha thiết ạ. 첫 번째는 바로 용서입니다. Thứ nhất đó là tha thứ ạ. 하나님은 우리를 용서해 주셨습니다. Đức Chúa Trời thì đã tha thứ cho chúng ta. 지금도 우리를 용서해 주고 계십니다. Và đến ngay cả bây giờ Ngài cũng đang tha thứ cho chúng ta. 그 주님께서 우리에게 말씀하시는데요. Và Chúa đó thì nói với chúng ta như thế này: 서로 용서해라. hãy tha thứ cho nhau ạ. 에베소서 4장 Chúng ta mở sách Ê-phê-sô đoạn 4 ạ. (32절입니다) Đoạn 4 câu 32 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. Hãy 서로 cư xử với 인자하게 nhau cách 하며 nhân từ và 불쌍히 dịu dàng, 여기며 tha thứ 서로 nhau như Đức Chúa 용서하기를 Trời đã tha 하나님이 thứ anh 그리스도 em trong 안에서 đấng Christ 너희를 vậy. 용서하심과 같이 하라. 1절에 그러므로 5장 1절에 그러므로 사랑을 입은 자녀같이 너희는 하나님을 본받는 자가 되고. Đoạn 5 câu 1 ạ. Vậy anh em hãy trở nên những người bắt chước Đức Chúa Trời như các con yêu dấu của Ngài. 우리가 하나님의 용서를 받았다면요. Nếu như chúng ta đã nhận được sự tha thứ của Đức Chúa Trời 우리도 상대방을 불쌍히 여기며 용서하는 겁니다. thì chúng ta cũng thương xót cho đối phương và tha thứ cho đối phương ạ. 서로 용서하기를. Hãy tha thứ nhau ạ. 예, 우리 모두는 연약함이 있고 악함도 있어요. Tất cả chúng ta ai cũng có những cái điểm thiếu sót và những cái điểm yếu ạ. 그래서 Khiếm 실수도 khuyết 하고 ạ. 잘못도 합니다. Nên là chúng ta cũng mắc lỗi và sai lầm ạ. 예. 근데 주님께서는 서로 용서하라. Mà Chúa thì có nói rằng hãy tha thứ cho nhau ạ. 혹시 아직 용서하지 못한 분이 있으신가요? Không biết có ai ở đây vẫn chưa tha thứ được cho người khác không ạ? 부부간에, Giữa quan hệ vợ chồng với nhau ạ? 형제 자녀간에, Hay là giữa các anh chị em với nhau? 우리 교회 안에서, Hay là ở trong hội thánh ạ? 아니면 이방인들 있잖아요. Hay là có những người ngoại bang nữa đấy ạ? 예, 용서해 주셔요. Chúng ta hãy tha thứ cho họ đi ạ. 우리 믿음의 선진 신앙의 위인들은 Các bậc tiền bối trong đức tin ạ của chúng ta. 그 용서라는 토양에서 피어난 꽃과 같습니다. Họ giống như hoa nở trên đất tên là tha thứ. 바로 주님의 용서 그리고 주변 사람들의 용서입니다. Đó chính là tình yêu, lòng tha thứ cho những người xung quanh ạ. 빌레몬과 오네시모 이야기를 아십니까? Mọi người có biết cái câu chuyện của Philemon và Onesi không ạ? 이 빌레몬에게는 오네시모라고 하는 종이 있었는데요. Philemon thì có một người đầy tớ tên là Onesim ạ. 오네시모가 이 빌레몬에게 큰 잘못을 하고 도망을 갔어요. Và Onesim thì đã phạm lỗi lớn với Philemon và đã chạy trốn đi ạ. 근데 이 오네시모가 바울을 만나서 구원을 받고요. Nhưng mà sau khi mà Onesim gặp được Phaolô và nhận được sự cứu rỗi 그리고 바울의 신복 아주 가까이서 돕는 사람이 되었습니다. thì đã trở thành một người thân cận bên cạnh và giúp đỡ cho Phaolô ạ. 예, 그런데 그 빌레몬에게 바울이 이 오네시모를 다시 보내는 거예요. Nhưng mà Phaolô đã gửi Onesim như vậy trở về lại với Philemon ạ. 용서해 주라고. Và nói với Philemon rằng hãy tha thứ cho Onesim ạ. 받아주라고. Và hãy tiếp nhận Onesim. 빌레몬이 오네시모를 용서해 줬을 겁니다. Và có lẽ là Philemon đã tha thứ cho Onesim ạ. 그러니까 이 오네시모는 나중에요. 이 에베소 교회의 목회자가 됩니다. Và sau này thì Onesim thì đã trở thành mục sư của hội thánh 에베소. Ê-phê-sô ạ.
용서의 힘이 이렇게 큰 거예요. Cái sức mạnh của sự tha thứ nó lớn đến mức như vậy đấy ạ. 여러분 1만 달란트 빚진 자 비유를 기억하실 겁니다. Và chắc là chúng ta cũng ghi nhớ đến cái người mà đã được tha thứ cho 10.000 ta lâng ạ. 우리는 하나님께 1만 달란트를 탕감받은 사람들이에요. Chúng ta là những người đã được Chúa Trời miễn cho 10.000 ta lâng ạ. 너무나 큰 돈입니다. Là một số tiền rất lớn ạ. 그러면 주변 사람들이 내게 100다니온을 빚 졌을지라도 용서해 줄 수 있는 거예요. Nếu vậy thì cho dù những người xung quanh có đang nợ mình 100 denier cho nữa thì mình vẫn có thể miễn nợ cho người ta được, tha cho người ta 이 được. 계산을 해보니까요. Và khi mà thầy thử tính toán cái số tiền này 1만 달란트 그리고 이 100데나리온 비교를 해보니까 60만 분의 1입니다. thì thầy thử tính là 10.000 ta lâng với cả 100 denier thì nó làm 1/600.000 ạ. 만약에 1/600.000 ấy. 내가 최신형 휴대폰 60만 개를 받았다면 누구에게? Giả sử như mình đã nhận được 600.000 cái điện thoại iPhone 네, 뭐 đời 최신형. mới nhất từ một ai đó ạ. 그 중에 하나는 아낌없이 누군가에게 줄 수 있잖아요. Thì mình cũng có thể lấy một cái ở trong những cái mình đã nhận được đó cho người khác mà không cảm thấy tiếc, đúng không ạ? 60만 개 중에 하나인데요. Nó chỉ là một trong 600.000 cái thôi ạ. 우리가 주님께 받은 사랑이 그만큼 크다라는 겁니다. Điều đó có nghĩa là cái tình yêu thương mà chúng ta đã nhận được từ Chúa là lớn như vậy ạ. 그 60만 분의 1의 사랑만 실천해도 우리는 용서할 수 있습니다. Chỉ cần chúng ta thực hiện một phần 600.000 trong tình yêu thương của Chúa như vậy thì chúng ta cũng có thể tha thứ được cho đối phương ạ. 여러분을 향한 하나님의 놀라운 사랑을 깨달으셨다면 용서해 주셔요. Nếu như mọi người đã nhận biết ra được tình yêu thương đáng kinh ngạc của Chúa rồi thì mọi người hãy tha thứ đi ạ. 아직까지 마음에 용서하지 못한 분이 계시다면 이제 용서해 주셔요. Nếu như có ai trong lòng vẫn chưa tha thứ được cho người khác á, thì bây giờ hãy tha thứ đi ạ. 하나님의 영광을 위해 용서해 주십시오. Cũng hãy tha thứ vì vinh quang của Chúa đi ạ. 상대방의 미래를 위해 용서해 주십시오. Và cũng hãy tha thứ vì tương lai của đối phương đi ạ. 여러분의 평강을 위해서 용서해 Và 주십시오. cũng hãy tha thứ bởi vì chính cái sự bình an ở trong lòng mọi người đi ạ. 용서하지 못하면요. Nếu như mình không tha thứ được ạ, 옥졸들에게 붙잡힙니다. thì mình sẽ bị giống như kiểu mình bị giam ở trong ngục vậy ạ. 그 1만 달란트 빚진 자가 100데나리온 빚진 그 동관을 용서해 주지 못하니까요. 옥졸들에게 이렇게 붙잡혔거든요. Bởi vì cái người mà được miễn nợ cho 10.000 ta lâng này đã không có tha cho bạn của mình mắc nợ mình có 100 denier như vậy nên là đã bị giao cho cai ngục ạ và bị bắt giam. 그 옥졸이 원어를 보면 고문하는 사람입니다. 고문하는 사람. Cái người tra tấn ạ. 무슨 뜻일까요? Điều đó có nghĩa là gì ạ? 우리가 온전히 용서해 주기 전까지는 마음에 평강이 없다라는 Đó 거예요. là trước khi mà chúng ta tha thứ được ạ, thì tấm lòng của chúng ta không có sự bình an ạ. 온전히 용서해 주기 전까지는 내가 괴롭다는 거예요. Cho đến trước khi mình tha thứ như vậy thì chính bản thân mình sẽ cảm thấy khốn khổ ạ. 그게 옥졸에 붙잡혀 있는 상태입니다. Đấy là cái trạng thái bị giao cho cai ngục đấy ạ. 여러분 용서는요. 상대방이 스스로 잘못을 깨달을 수 있는 기회를 줍니다. Thưa mọi người, cái việc mà chúng ta tha thứ cho người khác là ban cho đối phương có cơ hội tự nhận ra lỗi lầm. 무엇보다 열심으로 사랑할지니 trước hết là yêu thương nhau tha thiết ạ. 예, 용서해 주셔요. Mọi người hãy tha thứ đi ạ. 올해 어떤 일이 있더라도 Cho dù năm nay có xảy ra chuyện gì đi chăng nữa 용서해 주시는 겁니다. thì cũng hãy tha thứ cho nhau ạ. 이스라엘 사람들처럼 하시면 안 됩니다. Chúng ta không có được làm giống như người Israel ạ. 용서는 하되 잊지는 않겠다. Tha thứ được nhưng mà không quên đâu ạ. 그 용서가 아니에요. Cái đấy là không phải là tha thứ ạ. 잊으셔야 돼요. Phải quên đi ạ. 우리 이제 열심으로 서로 사랑해야 되는데요. Chúng ta phải yêu thương lẫn nhau tha thiết ạ. 그 두 번째 실천 방안은 Và cái phương án để chúng ta thực tiễn phương án thứ hai để chúng ta thực tiễn là gì ạ? 예, 상대방을 위해 기도해 주셔요. Đó là việc cầu nguyện ạ, cầu nguyện cho đối phương ạ. 요한 3서 Chúng ta 1장입니다. mở sách Giăng 3. Giăng 3. (1절) (2절) Giăng 3, đoạn 1, câu 1, câu 2. 장로는 사랑하는 가이오 곧 나의 참으로 사랑하는 자에게 편지하노라. Trưởng lão gửi đến Gai-út thân mến, người mà tôi quý mến trong chân lý. 2절 같이 읽겠습니다. Câu 2 chúng ta cùng đọc ạ. 사랑하는 자여 내 영혼이 잘됨 같이 내가 범사에 잘되고 강건하기를 내가 간구하노라. 예, 이 요한 3서의 기자는 사도 요한이신데요.
Ký giả của sách Giăng Ba này chính là sứ đồ Phaolô ạ. 그가 자기가 사랑하는 가이오에게 이제 편지를 쓰신 겁니다. Sứ đồ Giăng đã viết thư cho người anh em thân mến của mình là Gaius ạ. 네, 가이오, 너는 내가 참으로 사랑하는 자다. Gaius là người anh quý mến của tôi. 사랑하는 자요. Thưa anh quý mến ạ. 예. 그래서 요한은 가이오에게 무엇을 했습니까? Thế là Giăng đã nói gì với Gaius ạ? 간구했습니다. Đã nhờ Gaius ạ. 사랑하니까. Bởi vì yêu thế nên là Giăng đã làm gì cho Gaius ạ? Giăng đã cầu nguyện cho Gaius ạ, bởi vì yêu thương ạ. 사랑한다면 기도해 줍시다. Nếu như mọi người yêu thương thì hãy cầu nguyện đi ạ. 우리 직분을 가진 분들을 위해서, Cầu nguyện cho những anh chị em đang có chức phận phục vụ ạ. 새신자들을 위해서, Hãy cầu nguyện cho những tín hữu mới ạ. 예, 고난 중에 있는 분들을 위해서요. Rồi cầu nguyện cho những người đang ở trong khổ nạn ạ. 또 우리가 전도하는 분들을 위해서요. Và cũng cầu nguyện cho những người mà chúng ta đang truyền giảng ạ. 올해 기도 부탁을 받았으면 정말 기도합시다. Nếu như trong năm nay chúng ta mà nhận được những cái lời cầu nguyện thì chúng ta thực sự hãy cầu nguyện đi nhé. 그게 사랑입니다. Bởi vì đó là tình yêu thương ạ. 기도하는데 돈이 들어요, 안 들어요? Cầu nguyện có mất tiền hay không ạ? 안 들어요. Không ạ. 기도하는데 우리가 오토바이 타고 어디 멀리 가야 되나요? Để mà cầu nguyện được thì có phải mình phải đi xe máy đi đâu thật xa thì mới cầu nguyện được không ạ? 아닙니다. Không ạ. 지금 있는 곳에서 할 수 있습니다. Ở tại ngay cái chỗ mình đang ở đây mình cũng thể cầu nguyện được ạ. 기도하는 데는 돈이 들지 않아요. Cầu nguyện thì không có tốn tiền đâu ạ. 그럼에도 불구하고 내가 기도하지 않고 있다면, Mặc dù như vậy nhưng mình vẫn đang không cầu nguyện ạ. 그러면서도 사랑한다고 하는 것은 거짓말일 겁니다. Mà vẫn cứ nói là tôi yêu bạn như vậy thì đó là nói dối ạ. 사랑한다면 Nếu mà yêu thương thực sự ạ, 정말 기도합시다. thì thực sự thì hãy cầu nguyện đi ạ. 네, 내 가족들을 위해서, Cầu nguyện cho gia đình của mình, 네, 우리 형제자매들을 위해서, rồi cầu nguyện cho các anh chị em của chúng ta, 교회를 위해서, cầu nguyện cho hội thánh, 네, 저를 위해서도 기도해 rồi 주십시오. cũng hãy cầu nguyện cho thầy nữa. 저는 기도가 많이 필요한 사람입니다. Thầy là một người cần được nhiều lời cầu nguyện của các anh chị em ạ. 그래서 기도하시는 분들은 그 기도 응답에 대한 기쁨과 감사를 누리실 거예요. Những người nào mà cầu nguyện thì sẽ có thể tận hưởng thụ được cái niềm vui và sự cảm tạ cho cái việc mà Chúa đã ứng đáp cho lời cầu nguyện đó ạ. 열심으로 서로 사랑한다는 것은 열심으로 서로 기도해 주는 겁니다. Yêu thương nhau tha thiết ở đây đó là cầu nguyện tha thiết cho nhau ạ. 그 사람이 하나님께로부터 복을 받을 수 있도록요. Để cho người đó có thể nhận được phước từ Chúa ạ. 자, 그리고 베드로전서 4장 Chúng ta 돌아갑니다. mở lại sách Phi-rơ nhất đoạn 4 ạ. 8절. Câu 8 ạ. 무엇보다도 열심으로 서로 사랑할지니 사랑은 허다한 죄를 덮느니라. Trước hết hãy yêu thương nhau tha thiết vì tình yêu thương che lấp vô số tội lỗi. 9절 같이 읽겠습니다. Câu 9 nữa chúng ta cùng đọc với nhau. Hãy tiếp 서로 đãi nhau không chút 대접하기를 cằn nhằn. 원망 없이 하고, 예, 세 번째 실천 방안은 바로 대접입니다. 대접. Và cái phương án thứ ba để thực hiện đó là gì ạ? Đó là tiếp đãi nhau ạ. 예, 이때는 교회당이 없을 때입니다. Và cái thời đại lúc bấy giờ là thời đại chưa có nhà hội thánh ạ. 이 교회당이라고 하는 건물은요, AD 300년경에 이제 천주교에서 교회당을 만들고 나서 이제 생겼는데요. Cái việc mà có nhà hội thánh này nó bắt đầu được hình thành từ cái năm 300 sau công nguyên, lúc mà bên Công giáo bắt đầu xây nhà thờ Công giáo 그래서 ấy. 신약 성경에 보면 누구와 누구 집에 있는 교회라는 표현이 나옵니다. Và chúng ta xem ở trong các sách Kinh Thánh Tân Ước thì chúng ta thấy được những cái biểu hiện là hội thánh ở nhà của ai đó, đúng không ạ? 그러니까 집에서 모였던 거예요. Tức là các anh chị em hội thánh đã nhóm ở nhà. 자, 그럼 이제 생각을 해보죠. Và chúng ta hãy nghĩ mà xem ạ. 예, 만약에 Giả sử ạ, 이제 바울 사도께서 어느 지역에 설교를 하러 오신다. sứ đồ Phaolô đi đến một khu vực nào đó để truyền giáo ạ. 그러면 바울 사도께서 머물 수 있는 곳을 제공해 드려야 되잖아요. Thế thì phải chuẩn bị một cái chỗ ngủ nghỉ cho sứ đồ Phaolô, đúng không ạ? 그때는 호텔이 이런 것도 많이 없습니다. Và vào cái thời đó thì cũng không có khách sạn các thứ đâu ạ. 그리고 그리스도인들은 핍박을 당할 때입니다. Và lúc thời điểm đó là cái thời điểm mà các cơ đốc nhân bị bắt bớ ạ. 그러면 어쨌든 우리 형제자매님들 내에서 숙소를 제공해 주셨을 거예요. Nếu vậy thì có lẽ vào thời điểm đó thì giữa các anh chị em với nhau đã chuẩn bị một chỗ ngủ nghỉ cho sứ đồ ạ. 그때는 강사 숙소가 없거든요. Bởi vì vào thời đó thì không có cái phòng dành cho giảng viên ạ. 우리 형제자매들이 돈도 많이 없거든요. Bởi vì vào thời đó thì các anh chị em cũng không có nhiều tiền ạ. 뿐만 아니라 교제할 때도 분명히 집을 개방하시는 분들이 있었을 Và 겁니다. không những thế, lúc mà thông công với nhau chắc chắn là đã có những anh chị em đã mở cửa nhà của mình ạ. 그래야 모일 수 있거든요. Phải như vậy thì mới có thể nhóm họp được, đúng không ạ? 교회당이 없으니까요. Bởi vì thời đó thì chưa có nhà hội thánh ạ. 그러니까 우리 구역 모임 하는 것처럼 Giống như cái việc mà chúng ta tổ chức nhóm khu vực ạ. 집을 개방도 하고 먹을 곳도 준비를 해줬을 거예요.
thì có lẽ các anh chị em thời đó cũng đã mở cửa nhà của mình ra rồi chuẩn bị những cái đồ ăn ạ. 자, 그러면 그 가정의 초대를 받아서 이제 머물렀던 설교자들은 어떤 마음을 품었을까요? Vậy thì những nhà truyền giáo khi mà được mời rồi ở lại cái chỗ ngủ nghỉ mà gia đình đó đã chuẩn bị như vậy thì sẽ có cái tấm lòng như thế nào? 아니면 그 형제자매님들, 그 모임에 참여해서 가정을 개방해 준 분들에 대해 어떤 마음을 갖게 됐을까요? Rồi các anh chị em mà được mời đến nhóm ở nhà người anh chị em đã mời như vậy, đã chuẩn bị cho như thế vậy thì sẽ có cái tấm lòng như thế nào đối với những người anh chị em đã mở cửa nhà như thế ạ? 예, 고마운 마음이 들었을 겁니다. Có lẽ là có cái tấm lòng biết ơn, đúng không ạ? 제가 하노이 담임으로 오기 전에 처음으로 교환 설교 왔을 때가 기억이 납니다. Thầy vẫn còn nhớ cái lúc mà lần đầu tiên khi mà thầy trao đổi bài giảng ạ, và trước khi mà trở thành mục sư đảm nhiệm của Hội Thánh Hà Nội thì có ra đây ạ. 그때 우리 교회당이 가든에 있을 때였어요. Lúc đó là nhà hội thánh của mình vẫn còn ở bên The Garden ạ. 근데 그때 비행기가 지연이 돼서 제가 좀 늦게 도착했습니다. Lúc đó thì bởi vì máy bay bị delay ấy, thế nên là thầy đã đến muộn so với cái thời gian chính thức ạ. 제가 이제 신발장에 신발을 넣고 대강당에 들어가는 문을 열었는데 깜짝 놀랐어요. Thế khi mà thầy bỏ giày ra, bỏ vào trong cái kệ giày rồi đi dép, bắt đầu mở cửa để vào phòng học lớn như thế vậy thì thầy đã rất là ngạc nhiên ạ. 왜냐하면 Bởi vì sao ạ? 거기 있는 모든 형제자매님들이 환한 미소로 저에게 박수를 Bởi vì 쳐줬습니다. tất cả các anh chị em đang ở trong phòng học lớn đó đều nở một nụ cười tươi rồi vỗ tay hoan hô chào đón thầy ạ. 제가 그때 어떤 Và 생각했냐면요. lúc đó thì thầy đã có suy nghĩ gì ạ? 아, 내가 뭐라고? Ồ, mình có là gì đâu 왜 나를 이렇게 존귀하게 대해주실까? mà các anh chị em lại quý trọng rồi đối xử tôn kính với mình như vậy. 아, 진짜 더 열심히 해야 되겠다. Thực sự mình cần phải chăm chỉ hơn nữa mới được. 예, 그런 생각했습니다. Lúc đó thầy đã có suy nghĩ như vậy ạ. 지금도 그렇습니다. Và ngay cả bây giờ cũng thế ạ. 이 복음 전하는 일, 제가 맡고 있는 일이 중요하기 때문에 저를 귀하게 대해주신 분들이 있습니다. Bởi vì cái công việc truyền giao tin lành là công việc quý giá, nó đã được giao cho thầy nên là các anh chị em đã đối xử quý trọng thầy ạ. 예, 예를 들어 대접을 해주시거나 Ví dụ như kiểu đối đãi tiếp đãi thầy 격려를 해주시거나 hay là khích lệ thầy. 그러면 제가요 Thế thì ạ, 더 열심히 해야겠다는 생각이 더 듭니다. thế thì thầy càng có cái suy nghĩ rằng mình càng phải chăm chỉ hơn nữa mới được ạ. 이 우리 형제자매님들은 안 그러셨습니까? Các anh chị em chúng ta không như vậy ạ. 우리가 교회 안에서 대접을 받게 될 때에 Khi mà ở trong hội thánh mình được tiếp đãi 주님 뜻대로 살아야겠다라는 마음이 더 듭니다. thì mình càng có được cái tấm lòng mình cần phải sống theo ý muốn của Chúa hơn nữa mới được. 여러분, 우리에게 필요한 건 사랑이에요. Cho mọi người, thứ cần cho chúng ta là tình yêu thương ạ, 격려입니다. là sự khích lệ ạ, 대접입니다. là việc tiếp đãi ạ. 내가 아무리 형편이 어렵더라도 Cho dù là hoàn cảnh của mình có nghèo túng đến đâu 예, 새해는 한번 형제자매님들 대접하는 데 힘써 보세요. thì mình cũng hãy trong năm mới này mình cũng hãy cố gắng sức trong cái việc tiếp đãi các anh chị em đi ạ. 형편이 어려운 분들이 대접을 해주시면 그 감동은 더 커집니다. Những anh chị em nào ở trong cái hoàn cảnh nghèo túng mà tiếp đãi được các anh chị em thì sẽ càng đem lại được cái sự cảm động lớn hơn cho các anh chị em khác ạ. 예, 그래서 새해는요, Vậy nên ở trong năm mới ạ, 우리 형제자매님들 가정들 이렇게 개방해 보시고 các anh chị em chúng ta cũng hãy thử mở cửa nhà của mình ra 형제자매들 식사도 이렇게 대접해 rồi 보시고요. cũng chiêu đãi tiếp đãi các anh chị em bằng những bữa ăn, 선물도 이렇게 좀 대접해 보시고 rồi cũng tiếp đãi các anh chị em bằng những món quà. 예, 또 형제자매들이 필요하다는 게 있으면 한번 또 공급도 해줘 보세요. Rồi nếu như mà các anh chị em mà có thiếu thốn cái gì đó thì mình cũng cung cấp cho các anh chị em. 예, 그럴 때 우리 안에 사랑이 더 커지게 됩니다. Khi mà chúng ta làm như thế vậy thì tình yêu thương ở trong chúng ta sẽ càng trở nên lớn hơn ạ. 여기 누가복음 14장을 보겠습니다. Chúng ta mở sách Luca đoạn 14 ạ. (10절에서 12절) Đoạn 14 từ câu 12 đến câu 14 ạ. (12절을) 보겠습니다. (12절) Câu 12 trước ạ. 또 자기를 청한 자에게 이르시되 내가 점심이나 저녁이나 베풀거든 벗이나 형제나 친척이나 부한 이웃을 청하지 말라. 두렵건대 그 사람들이 너를 도로 청하여 내게 갚음이 될까 하라. Ngài cũng phán với người mời Ngài rằng khi ngươi đã ăn trưa hoặc ăn tối, đừng mời bạn hữu, anh em, bà con hay xóm giềng giàu có, họ cũng mời lại mà trả ơn cho ngươi.
13절, 14절 같이 읽겠습니다. Câu 13, câu 14 á, chúng ta cùng đọc ạ. Nhưng khi 잔치를 người đã tiệc, hãy 배설하거든 mời những 차라리 người nghèo 가난한 khó, 자들과 tàn tật, 병신들과 què quặt, 저는 lươn mù, 자들과 thì ngươi sẽ 소경들을 được phước, 청하라. vì họ không 그리하면 thể trả 저희가 ơn cho 갚을 ngươi. 것이 없는 Đến 고로 ngày người 내게 công 복이 chính sống 되리니 lại, ngươi sẽ 이는 được đền ơn. 의인들의 부활 시에 내가 갚음을 받겠음이라 하시더라. 예. 여러분, 내가 대접을 했을 때 다시 대접받지 못할 분들에게 대접을 해보십시오. Thưa mọi người, chúng ta hãy thử tiếp đãi những anh chị em mà khi mình tiếp đãi những anh chị em đó, những anh chị em đó không có khả năng để tiếp đãi lại mình đi ạ. 대가를 기대하지 않는 것입니다. Việc mà mình làm như vậy thì có nghĩa là mình đang không có trông mong việc là mình được đền ơn lại. 예, 그런데 주님께서 갚아주십니다. Nhưng mà Chúa sẽ đền ơn cho mình ạ. 의인들의 부활 시에 내가 갚음을 받겠음이라 하시더라. Đến ngày người công chính sống lại, ngươi sẽ được đền ơn ạ. 우리 지난 주일에 그리스도의 심판대에 대해 배웠습니다. Tuần trước chúng ta đã học về tòa án của Đấng Christ ạ. 보석으로 보화로 쌓은 집 기억하시죠? Chúng ta nhớ cái việc mà xây nhà bằng đá quý chứ ạ? 무엇이었습니까? Đá quý là gì ạ? 예, 우리 형제자매들에 대한 거예요. Đó chính là cái việc phục vụ tiếp đãi các anh chị em ạ. 이 세상의 가장 보석 같은 우리 형제자매들에게 선을 베푼 것은 영원한 상으로 남습니다. Việc mà chúng ta tiếp đãi đối xử tốt với các anh chị em là những người quý giá như những đá quý ở trên đời này như vậy thì chúng ta sẽ nhận được phần thưởng ạ. 뿐만 아니라 Và không những thế, 그 대접을 받는 분이 힘을 내서 신앙생활을 열심히 한다면요. khi mà cái người mà được chúng ta tiếp đãi tốt như vậy mà họ được tiếp thêm sức rồi chăm chỉ thực hiện đời sống đức tin thì sao? 이 그분이 행하는 모든 일에 나의 상급도 이렇게 들어가 있을 거예요. Thì những cái việc lành mà người đó thực hiện đó cũng sẽ thành phần thưởng cho chúng ta đấy. 예, 상은 계속 현재 진행형이거든요. Bởi vì phần thưởng là liên tục diễn ra theo thời hiện tại tiếp diễn ạ. 우리 노아 방주 있잖아요. Và có con tàu của Noe đúng không ạ? 노아가 방주를 지었습니다. Noe thì đã đóng con tàu ạ. 근데 그때는 동물들 그리고 가족들 8명만 탔어요. Mà lúc đó thì chỉ có các loài động vật ạ, rồi Noe và 8 người trong nhà Noe thôi ạ. 예, 근데 그 노아 방주에 대한 상급은 저는 지금도 진행되고 있다고 생각합니다. Và thầy thì nghĩ rằng cái phần thưởng cho Noe đến hiện tại vẫn đang được tiếp diễn ạ. 왜냐하면 Tại vì sao ạ? 영생은 유일하신 하나님과 그의 보내신 자 예수 그리스도를 아는 것인데요. Bởi vì sự sống đời đời là nhận biết Đức Chúa Trời là duy nhất và chân thật ạ. 우리 전도 집회 때 이 노아 방주, 노아 홍수 증거를 꼭 증거하잖아요. Khi mà chúng ta tổ chức hội thảo kinh thánh thì chúng ta nhất định làm chứng về Đức Chúa Trời thông qua trận đại hồng thủy của Noe và con tàu của Noe đúng không ạ? 그러면 그 노아 홍수를 통해서 하나님 살아계심을 알게 된 사람이 정말 많을 텐데. Vậy thì có nhiều người đã được biết đến Đức Chúa Trời thông qua trận đại hồng thủy của Noe như vậy. 그러면 그 사람들이 노아 방주는 안 탔지만 이 방주의 실체 되신 예수님 안에 들어오잖아요. Vậy nếu họ tin Đức Chúa Trời duy nhất qua bằng chứng về con tàu rồi nhận được sự cứu rỗi thì sẽ được đi vào trong Đức Chúa Giêsu là đấng an toàn hơn cả con tàu. 노아의 그 공이 있는 거지 않습니까? Nên là trong cái công việc đó thì chẳng phải là Noe cũng có cái công lao của mình hay sao? 여러분, 우리가 누군가를 대접함으로 힘과 위로와 용기를 주었다면요. Thưa mọi người, khi mà chúng ta tiếp đãi ai đó, chúng ta khích lệ rồi tiếp sức cho ai đó 그래서 그분이 뜨겁게 살아간다면 và người đó lại có thể sống một đời sống đức tin nhiệt huyết như vậy 예, 나의 상도 계속 쌓일 수 있는 겁니다. thì cái phần thưởng của mình cũng sẽ tiếp tục được tích lũy ạ. 사랑은 서로 사랑할 때, 사랑을 줄 때도 풍성해집니다. Tình yêu thương cũng vậy, khi mà chúng ta yêu thương lẫn nhau, trao đi và nhận lấy tình yêu thì tình yêu thương đấy nó sẽ càng trở nên dư đầy hơn ạ. 우리가 인색한 마음을 품게 되면요. Nếu như chúng ta đem theo cái tấm lòng keo kiệt ạ, 그 사랑의 불은 꺼지게 됩니다. thì cái ngọn lửa của tình yêu thương đó sẽ bị dập tắt ạ. 그래서 더욱 기도해야 되고 Vậy nên là chúng ta càng phải cầu nguyện nhiều hơn ạ, 더욱 용서해야 되고요. và tha thứ nhiều hơn nữa 더욱 대접해야 합니다. và càng phải tiếp đãi hơn nữa ạ. 그렇지 않으면 우리 마음의 사랑의 불길이 꺼지거든요. Bởi vì nếu không thì cái ngọn lửa của tình yêu thương trong lòng chúng ta sẽ bị dập tắt ạ. 요한일서 3장 Chúng ta mở sách Giăng Nhất đoạn 3. 칠 절입니다. Đoạn 3 câu 17 ạ. 보십시오. 먼저 16절이에요. Chúng ta nhìn trước vào câu 16 ạ. 그가 우리를 위하여 목숨을 버리셨으니 우리가 이로써 사랑을 알고 우리도 형제들을 위하여 목숨을 버리는 것이 마땅하니라. Bởi điều này chúng ta biết được tình yêu thương, ấy là Ngài đã hy sinh mạng sống vì chúng ta. Vậy chúng ta cũng phải hy sinh mạng sống vì anh em mình. 나 같은 사람을 위해 목숨을 버리신 그 하나님의 사랑을
예수님의 사랑을 우리가 깨닫게 되었습니다. Chúng ta đã nhận biết ra được tình yêu thương của Đức Trời, tình yêu thương của Đức Chúa Giêsu là đấng yêu thương chúng ta đến nỗi đã hy sinh mạng sống vì chúng ta. 그래서 우리는 그 사랑에 보답하고 싶어졌습니다. Bây giờ chúng ta đã trở nên muốn báo đáp lại tình yêu thương đó ạ. 무조건적인 사랑을 실천하고 싶습니다. Và chúng ta muốn thực tiễn cái tình yêu thương vô điều kiện ạ. 자, 그런데 17절에 Tuy nhiên ở trong câu 17 ạ. 누가 이 세상 재물을 가지고 형제의 궁핍함을 보고도 도와줄 마음을 막으면 하나님의 사랑이 어찌 그 속에 거할까 보냐. Nếu ai có của cải đời này thấy anh em mình đang túng thiếu mà chẳng động lòng thương thì làm thế nào tình yêu thương của Đức Chúa Trời ở trong người ấy được? 예, 주변 형제자매들의 어려움을 분명히 봤습니다. Rõ ràng chúng ta cũng đã thấy được những cái sự khó khăn của các anh chị em xung quanh ạ. 예, 분명히 도와줄 일이 있다라는 걸 봤습니다. Và mình cũng thấy được rằng có việc mình nên giúp đỡ rồi ạ. 자, 그런데 막으면 Nhưng mà nếu như mà mình lại chẳng động lòng thương, 무엇이 그 마음을 막습니까? cái điều gì đã ngăn chặn lại cái lòng thương xót của mình vậy ạ? 우리 육신입니다. Đó là chính là cái xác thịt của chúng ta. 나의 이기심입니다. Chính là vì cái sự ích kỷ của bản thân. 근데 계속해서 그렇게 막으면요. Nhưng mà nếu như mà cứ chặn lại cái lòng thương xót của mình như vậy thì sao? 하나님의 사랑이 어찌 그 속에 거할까 보냐. Thì làm thế nào mà tình yêu thương của Đức Trời ở trong người ấy được ạ? 예, 그 하나님의 사랑의 불길이 사라져가는 겁니다. Và ngọn lửa của tình yêu thương đó sẽ bị biến mất ở trong lòng người đấy. 여러분 근육은 안 쓰면 점점 빠집니다. Thưa mọi người, cái cơ bắp ấy ạ, nếu như mà không có sử dụng nó thì dần dần nó sẽ bị mất đi ạ. 사랑도 그렇습니다. Và tình yêu thương cũng như vậy. 사랑은 행할 때에 더욱 풍성해지는 거예요. Tình yêu thương khi mà mình càng thực tiễn nó bao nhiêu thì nó sẽ càng dư đầy bấy nhiêu ạ. 뿐만 아니라 우리가 열심으로 사랑할 때에 하나님께로부터 복을 받습니다. Và không những thế, khi mà chúng ta yêu thương nhau tha thiết là chúng ta càng nhận được phước từ Chúa. 신명기 15장 Chúng ta mở sách Phục truyền Luật Lệ Ký đoạn 5 ạ. Đoạn 15. Phục truyền Luật Lệ Ký đoạn 15 ạ. 7절입니다. Câu 7 ạ. 신명기 15장 7절 Phục truyền Luật Lệ Ký đoạn 15 câu 7 ạ. 내 하나님 여호와께서 내게 주신 땅 어느 성읍에든지 가난한 형제가 너와 함께 거하거든 그 가난한 형제에게 내 마음을 강팍해 하지 말며 내 손을 움켜쥐지 말고. Nếu giữa anh em có người anh em nghèo khó sống trong các thành của xứ mà Giê-hô-va Đức Chúa Trời anh em ban cho thì chớ cứng lòng hoặc bo giữ của đối với những người lân cận nghèo khó của mình. 예, 하나님께서 우리에게 허락하신 땅은 바로 여기 하노이 교회입니다. Cái vùng đất mà Đức Chúa Trời đã ban cho chúng ta, cái thành của xứ mà Đức Chúa Trời đã ban cho chúng ta chính là Hội Thánh Hà Nội này ạ. 주변을 둘러보십시오. Chúng ta hãy nhìn xung quanh các anh chị em đi ạ. 어려운 분들이 있습니다. Cũng có những anh chị em đang khó khăn đấy ạ. 신앙적으로, Về đời sống đức tin này, 뭐 물질적으로, hay là về vật chất này, 육신적으로. hay là về thể xác này. 그랬을 때에 Và khi như vậy ạ, 그 가난한 형제에게 마음을 강팍해 하지 말라. thì chớ cứng lòng ạ. 예, 손을 움켜쥐지 말라는 겁니다. Đừng có bo giữ của ạ. 인색하지 말라는 거예요. Đừng có bo giữ của ở đây có nghĩa là đừng có keo kiệt kẹt xỉ đấy ạ. 반대로 Nhưng ngược lại, 8절에 ở trong câu 8 ạ, 같이 있습니다. câu 8 chúng ta cùng đọc với nhau nhé. 반드시 내 손을 그에게 펴서 그 vay 요구하는 bất 대로 cứ 쓸 thứ gì 것을 họ cần. 넉넉히 구워주라. 손을 펴라. Hãy mở rộng tay ra, 예, 도와줘라. tức là hãy giúp đỡ ạ. 사랑을 실천하라. Hãy thực tiễn tình yêu thương đi ạ. 그렇게 할 때요. Và khi chúng ta làm như vậy, 10절에 cho câu 10 같이 있습니다. chúng ta cùng đọc ạ. 너는 Anh em 반드시 hãy 그에게 sẵn lòng giúp 구제할 đỡ họ. 것이요 Đừng 구제할 làm cách 때에는 miễn cưỡng, 아끼는 vì 마음을 nhờ vậy 품지 mà 말 Giê-hô-va 것이니라. Đức Chúa Trời 이로 인하여 내 sẽ 하나님 ban phước cho 여호와께서 mọi công 내 việc của anh em 범사와 và mọi 내 công 손으로 trình 하는 mà 바에 tay anh em 내게 thực hiện. 복을 주시리라. 예, 우리가 서로 대접할 때에 Khi chúng ta tiếp đãi lẫn nhau ạ. 하나님께서 그걸 아시니까요. Và bởi vì Đức Chúa Trời biết được điều đó ạ, 하나님께서 그 베푼 사람에게 복을 주십니다. thì Đức Chúa Trời Ngài sẽ ban phước cho người ban cho ạ. 그러니까 그 사람은 하나님의 은혜를 경험하니까 또 베풀 수 있는 Thế cái 거예요. người mà hay cho đi, hay ban cho như vậy, trải nghiệm được cái sự chúc phúc của Đức Trời rồi thì lại tiếp tục cho đi tiếp ạ. 여러분 우리 사랑 한번 실천해 봅시다. Cho mọi người chúng ta hãy thực hành tình yêu thương này ạ, thực tiễn tình yêu thương này ạ. 주님의 도와주심을 경험하실 거예요. Thế thì chúng ta sẽ trải nghiệm được sự giúp đỡ của Chúa 내가 생각도 못한 방법으로요. bằng cái cách mà mình không thể nào tưởng tượng được ạ. 그래서 우리는 더욱 사랑을 실천할 수 있게 됩니다. Vậy thì chúng ta càng có thể thực tiễn được tình yêu thương hơn nữa ạ. 예수님께서도 말씀하셨습니다. Và Đức Chúa Giêsu cũng đã phán rằng 주는 것이 받는 것보다 복이 있다.
ban phước có ban cho có phước hơn nhận lãnh ạ. 예, 받는 사람에게는 기쁨과 감사가 있습니다. Đối với người được nhận thì sẽ có được cái niềm vui và sự cảm tạ. 주는 사람은요. Nhưng mà người ở cái lập trường của người cho đi thì sao ạ? 기쁨과 감사와 복이 있습니다. Thì sẽ có niềm vui, cảm tạ và có được phước nữa. 하나님께로부터 복이 있습니다. Sẽ có được phước từ Đức Chúa Trời ạ. 예. 그리고 결론적으로 Và kết luận ạ. 왜 우리가 이렇게 서로 사랑을 해야 되냐면요. Tại sao chúng ta lại phải yêu thương lẫn nhau như này? 왜 우리가 서로를 위해 기도하고 Rồi tại sao chúng ta lại phải cầu nguyện cho nhau? 서로를 용서하고 Rồi tha thứ cho nhau? 왜 서로 대접을 해야 하냐면요. Tại sao chúng ta phải tiếp đãi lẫn nhau ạ? 그럴 때 우리를 통해 복음이 전해집니다. Bởi vì khi chúng ta làm như vậy thì tin lành sẽ được truyền giao thông qua chúng ta. 사랑이 전해집니다. Tình yêu thương sẽ được truyền giao đi ạ. 요한복음 13장입니다. Chúng ta mở sách Giăng đoạn 13. Giăng đoạn 13 câu 34 ạ. (34절) (35절) 같이 Câu 읽겠습니다. 34, câu 35 ạ, chúng ta cùng đọc với nhau ạ. 새 계명을 너희에게 주노니 서로 사랑하라. 내가 너희를 사랑한 것 같이 너희도 서로 사랑하라. 너희가 서로 사랑하면 이로써 모든 사람이 너희가 내 제자인 줄 알리라. 내가 너희를 사랑한 것 같이 너희도 서로 사랑하라. Như ta đã yêu thương các con thế nào thì các con cũng hãy yêu thương nhau thế ấy. 주님이 우리를 용서해 주시고 지금도 용서해 주시는 것처럼요. Giống như việc mà Chúa đã tha thứ cho chúng ta và đến bây giờ Ngài vẫn đang tha thứ cho chúng ta. 주님께서 지금도 우리를 위해 기도해 주시는 것처럼요. Giống như việc mà Chúa đến tận bây giờ vẫn đang cầu nguyện cho chúng ta. 주님께서 지금도 우리를 섬겨주고 계신 것처럼요. Giống như việc mà Chúa đến tận bây giờ vẫn đang phục vụ chăm sóc chúng ta. 너희도 서로 사랑하라. Thì chúng ta cũng hãy yêu thương lẫn nhau ạ. 그러면 이로써 모든 사람이 너희가 내 제자인 줄을 알리라. Thế thì bởi đó mọi người sẽ nhận biết các con là môn đồ ta. 예, 우리가 그런 사랑을 실천하게 되면요. Khi mà chúng ta thực tiễn tình yêu thương đó, 분명히 우리 분위기가 달라질 겁니다. thì chắc chắn là ở bầu không khí ở trong chúng ta sẽ trở nên khác đi ạ. 내가 기도해주고 있는 사람에게 내가 함부로 말을 하기가 어려워요. Đối với một người mà mình đang thực sự cầu nguyện cho người đó như vậy thì mình không thể nào mà nói bừa bãi được ạ. 사랑이거든요. Bởi vì yêu thương ạ. 그러니까 우리가 사랑을 실천하면 분위기가 진짜 더욱 바뀌는 Thế là khi 겁니다. mà chúng ta thực sự yêu thương lẫn nhau thì cái bầu không khí sẽ thay đổi ạ. 그러면 이제 누군가 우리 교회 연결이 됐을 때, Thế thì khi mà có ai đó được kết nối với hội thánh của chúng ta, 아 나도 여기 소속이 되고 싶다, 여기 일원이 되고 싶다는 마음이 생길 거잖아요. thì họ cũng sẽ có được cái tấm lòng là mình cũng muốn được kết nối với cái nơi này và mình cũng muốn được trở thành một thành viên ở trong nơi này. 그들은 말씀을 듣기 전에 먼저 우리를 봅니다. Bởi vì trước khi họ nghe lời của Chúa thì họ sẽ nhìn vào hình ảnh của chúng ta trước ạ. 그들은 말씀을 듣기 전에 그 말씀대로 살아가는 사람들의 모습을 봅니다. Và trước khi mà họ nghe lời của Chúa thì họ cũng sẽ nhìn vào cái hình ảnh của những người 그 말씀대로 살아가는 사람들. mà đang sống theo lời của Chúa đó ạ. 그래서 그 말씀이 진실한지 아닌지 판단할 수 있을 거예요. Vậy thì họ mới có thể phán đoán được rằng cái lời của Chúa này có thực sự là thật hay không ạ. 우리는 더 사랑해야 합니다. Chúng ta càng phải yêu thương lẫn nhau hơn nữa ạ. 그런 사랑을 우리가 받았거든요. Bởi vì chúng ta đã nhận được tình yêu thương rồi ạ. 그리고 그 사랑은요. Và tình yêu thương đó 나부터 시작하는 겁니다. phải bắt đầu từ mình ạ. 이미 우리는 하나님께 충분한 사랑을 받았거든요. Mình đã được nhận được đầy đủ tình yêu thương từ Chúa rồi ạ. 이미 교회 안에서 형제 자매들의 사랑을 받았거든요. Và mình đã nhận được đầy đủ tình yêu thương của các anh chị em ở trong hội thánh rồi ạ. 우리는 그 사랑을 실천하는 사람들이에요. Và bây giờ chúng ta là những người thực tiễn lại tình yêu thương đó. 그러니까 베드로전서 4장에서도 보면요. Nếu như chúng ta xem ở trong sách Phi-rơ nhất đoạn 4 서로라는 말이 나옵니다. 서로. câu 8 thì có xuất hiện những cái từ là lẫn nhau đúng không ạ? 서로가 계속 나와요. 서로. Cái từ lẫn nhau đó, từ nhau nó cứ liên tục xuất hiện ạ. Lặp đi lặp lại. 찾아보겠습니다. 베드로전서 4장. Chúng ta mở lại sách Phi-rơ nhất đoạn 4 ạ. Trong câu 8 ạ. 무엇보다도 열심으로 서로 사랑할지니. Trước hết hãy yêu thương nhau tha thiết ạ. 9절에 서로 대접하기를. Câu 9 ạ. Hãy tiếp đãi nhau ạ. 10절 뒤에도 보시면 서로 봉사하라. Thì cuối câu 10 chúng ta nhìn vào cũng có nói là không, ở giữa câu 10 ạ, phục vụ nhau đấy ạ. 네. 이 말씀을 나에게 적용하면 내가 먼저 그렇게 하는 겁니다. Nhưng mà áp dụng những cái lời kinh thánh này cho mình ạ thì là bắt đầu từ mình trước, mình thực hiện trước ạ.
사랑을 기대하기 전에 우리가 먼저 사랑을 실천하는 거예요. Trước khi mình trông đợi ai đó yêu thương mình thì mình hãy thực tiễn tình yêu thương trước đi ạ. 내가 바뀌면 모든 게 바뀔 수 있습니다. Khi mà mình thay đổi thì mọi thứ sẽ được thay đổi ạ. 내가 바뀌면 내 가정이 바뀔 수 있습니다. Khi mà mình thay đổi thì gia đình của mình cũng sẽ thay đổi ạ. 내가 바뀌면 내 회사도 바뀔 수 Khi mà 있고요. mình thay đổi thì công ty của mình cũng sẽ thay đổi ạ. 교회도 바뀔 수 있고 Và hội thánh cũng có thể thay đổi ạ. 이 나라도 바뀔 수 있습니다. Và đất nước này cũng có thể thay đổi ạ. 변화의 시작은 바로 나부터입니다. Sự bắt đầu, khởi đầu của sự thay đổi là từ mình trước ạ. 예, 오늘은 1월 1일입니다. Hôm nay là ngày 1 tháng 1 ạ. 이제부터는 정말 이 육체의 남은 때를 하나님의 뜻을 위해 살아야 합니다. Thực sự là bây giờ trong cái thời gian không còn bao lâu sống trong thể xác này thì chúng ta cần phải sống vì Chúa ạ. 베드로전서 4장 2절 Đoạn 4 câu 2 ạ. 같이 읽습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. 그후로는 다시 사람의 정욕을 쫓지 않고 오직 하나님의 뜻을 쫓아 육체의 남은 때를 살게 하려 함이라. 예, 육체의 남은 때의 첫째 날이 바로 오늘입니다. Cái thời gian nó không còn bao lâu mà sống ở trong thể xác này thì cái ngày đầu tiên của nó chính là ngày hôm nay đấy ạ. 예, 오늘이 우리 육체의 남은 때 또 시작이에요. Ngày hôm nay cũng chính là cái ngày khởi đầu cho cái thời gian còn lại khi mà chúng ta sống ở trong thể xác này. 예, 우리가 이방인의 뜻을 쫓아 행한 것은 이제 이 정도면 지나간 때가 이제 충분합니다. 이제 그만해도 됩니다. Cái việc mà sống theo những dục vọng của con người, thôi này sống đến như thế này là đã đủ rồi, đã qua rồi. 그래서 여기 3절에 Ở trong câu 3. 읽어주세요. Ngày trước anh em đã phí thời gian để làm những việc dân ngoại thích làm, như sống phóng đãng, tham dục, say sưa cuồng loạn, trác táng, thờ hình tượng gớm ghiếc. 예, 이방인의 뜻을 쫓아 행한 것이 지나간 때가 조카도다. Đã phí thời gian để làm những việc dân ngoại thích làm rồi ạ. 예, 이제는 더 Thế là 이상 bây giờ- 이방인의 뜻을 쫓아 살 시간도 없습니다. Nhưng bây giờ không còn thời gian để mà cứ lãng phí thời gian làm những cái việc dân ngoại thích làm nữa đi ạ. 만물의 마지막이 가까웠습니다. Bởi vì sự cuối cùng của muôn vật đã gần rồi ạ. 우리가 이제 하나님처럼 살게 될 날이 얼마 남지 않았습니다. Bây giờ những cái Ngày mà chúng ta được vào thiên đàng để được sống giống như Đức Chúa Trời không còn lại bao lâu nữa. gì ạ? 이 놀라운 하나님의 은혜를 Cái ân điển đáng kinh ngạc này của Đức Chúa Trời ạ, 이제는 전해야 합니다. thì chúng ta phải chuyển giao đi. Bây giờ chúng ta phải chuyển giao đi ạ. 그러기 위해서 Và để làm được như vậy ạ, 하나님과 기도로 바른 관계를 유지하시고요. thì chúng ta hãy duy trì cái mối tương giao đúng đắn với Chúa bằng sự cầu nguyện ạ. 서로 용서하고 서로를 위해 기도하고 서로를 위해 대접합시다. Tha thứ lẫn nhau, cầu nguyện cho nhau và tiếp đãi nhau ạ. 아시겠죠? Mọi người biết chưa ạ? 예, 그래서 새해 저희 한우익교회 표대 말씀은요. Thế nên là câu mục tiêu ở trong năm mới của Hội Thánh Hà Nội chúng ta, 베드로전서 4장 7절 8절입니다. đó là sách Phi-rơ nhất đoạn 4 câu 7 câu 8 luôn ạ. 7절은 이미 외우셨으니까 8절만 외우시면 되는 거예요. Câu 7 thì chúng ta đã học thuộc lòng rồi nên là bây giờ chúng ta chỉ cần học thuộc thêm câu 8 nữa là được ạ. 괜찮으시겠죠? Ổn chưa ạ? 예, 같이 한번 읽어봅시다. Chúng ta cùng thử đọc với nhau nhé. 만물의 마지막이 가까웠으니 그러므로 너희는 정신을 차리고 근신하여 기도하라. 무엇보다도 열심으로 서로 사랑할지니 사랑은 허다한 죄를 덮느니라. 예. 그리고 이제 우리 한우익교회 구호 공개하겠습니다. Và thầy sẽ công khai khẩu hiệu của Hội Thánh Hà Nội chúng ta. 예, 이거 궁금해하시는 분들이 계셨어요. Tại vì cũng có những anh chị em thắc mắc ạ. 예, 이게 앞에 한번 보시죠. Chúng ta TV. hãy nhìn lên trên màn hình nhé. 이겁니다. Chính là cái này ạ. 딥 다이 타트 공연입니다. Tiếp đãi tha thứ cầu nguyện ạ. 대접 용서 기도. Tiếp đãi tha thứ cầu nguyện ạ. 예. 자, 한번 해볼까요? Chúng ta thử nhé. 자, 봉사자님 하이바 외쳐주시겠습니까? 네. 베트남어로 네, 베트남어입니다. 예. 하이바 Tiếp đãi tha thứ cầu nguyện. 예, 이겁니다. Cái này ạ. 새해 우리 더 힘껏 서로 사랑하는 그런 한우의 교회가 되었으면 좋겠습니다. Nên là hy vọng là trong năm mới này thì hội thánh của chúng ta sẽ có thể trở thành một hội thánh yêu thương lẫn nhau, tiếp đãi, tha thứ và cầu nguyện cho nhau. 기도하고 마치겠습니다. Đồng cầu nguyện và kết thúc ạ. 하나님 아버지, 저희에게 또 이런 귀한 새해를 허락해 주심에 감사드립니다. Đức Chúa Trời, chúng con dâng lời cảm tạ Chúa vì Ngài lại ban cho chúng con có cơ hội có thêm một năm mới. 주님과 교회에 받은 사랑이 너무나 많습니다. Chúa ơi, tình yêu thương mà chúng con đã nhận được từ Chúa và nhận được từ hội thánh rất nhiều. 그 사랑에 반응하여 이제는 저희도 서로 열심으로 사랑할 수 있도록 더욱 도와주시옵소서. Chúa ơi, xin Chúa Ngài giúp đỡ chúng con hơn nữa để chúng con phản ứng lại với tình yêu thương chúng con đã đón nhận được mà chúng con có thể thực tiễn yêu thương nhau tha thiết hơn nữa. 인색하고 이기적인 마음을 버릴 수 있도록 도와주시옵소서. Xin Chúa giúp đỡ chúng con để chúng con có thể bỏ đi cái tấm lòng ích kỷ keo kiệt.
주님을 사랑함으로 또 형제 자매님들을 사랑함으로 이 사랑이 주변 분들에게 전해질 수 있도록 도와주시옵소서. Chúa nguyện xin Chúa ngài giúp đỡ chúng con để thông qua việc chúng con yêu thương Chúa và yêu mến các anh chị em mà tình yêu thương này sẽ càng được lan tỏa đến những người xung quanh của chúng con hơn nữa. 고마우신 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Cảm tạ Chúa và chúng con thành tâm cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen.